지난 수련회 저희가 집계를 해보니까요, 85분 참석을 하셨더라고요. Trên danh sách thống kê thì trong hội tu dưỡng năm mới vừa rồi thì đã có 85 người tham gia. 네, 그리고 이번에 침례를 10분 정도 받으셨습니다. Và lần này có khoảng 10 người đã nhận báp têm ạ. 네, 그래서 너무 감사한 시간이 되었고, Và đây đúng là thời gian cảm tạ. 제가 작년 초에 우리가 한 달에 한 명씩 전도하자고 말씀드렸는데, Đầu năm ngoái thì thầy có chia sẻ rằng là mỗi tháng chúng ta cố gắng để truyền giảng được cho một người ạ. 한 달에 한 명씩은 전도가 된 것 같아요, 그죠? Thầy thấy là có vẻ như đúng là một tháng mình truyền giảng được cho một người đúng không ạ? 그래서 작년에 구원받은 분들이 한 11분 정도 되시고, Số người nhận được sự cứu rỗi trong năm ngoái là khoảng 11 người ạ. 올해는요, 우리가 보통 주일에 한 70분 좀 넘게 나오십니다, 주일에. Vào ngày chủ nhật thì trung bình có khoảng 70 anh chị em đến nhóm ạ. 우리가 주일에 나오시는 분들 100명을 목표로 좀 같이 이렇게 기도하고 전도했으면 좋겠습니다. Và rất mong rằng mọi người có thể vừa truyền giảng và vừa cầu nguyện để cho số lượng những người đến nhóm vào ngày chủ nhật là lên đến con số 100 ạ. 예, 그래서 이 호치민에 교회를 하나 더 만들고, Để chúng ta có thể làm thêm một hội thánh nữa ở tại thành phố Sài Gòn này ạ. 예, 연말까지요. Mục tiêu của chúng ta là cho đến cuối năm này ạ. 그렇게 우리 목표를 가지고 하면 Rất 좋겠습니다. là mong rằng tất cả chúng ta cùng đem theo chung một mục tiêu này và hướng đến đó ạ. 예, 그러면 새로운 선교사님도 오시고요. Nếu vậy thì một nhà truyền giáo nữa có thể đến ạ. 예, 또 이 호치민에 더 활발하게 전도가 될 수 있습니다. Và như vậy thì việc truyền giảng ở thành phố Hồ Chí Minh có thể được hoạt bát hơn nữa ạ. 예, 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 같이 기도해 주셔요. Rất mong rằng mọi người có thể cầu nguyện với điều này ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님, 저희를 구원해 주셔서 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương đã cứu vớt chúng con. 늘 주님의 은혜 가운데 저희가 살아가고 있습니다. Chúng con đang luôn sống ở trong ân điển của Chúa. 생활 속에서 주님의 은혜를 항상 느끼고 주님께 감사하는 삶을 살 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con luôn cảm nhận được ân điển của Chúa ở trong đời sống của mình. 저희들에게 새로운 한 해를 허락해 주심에 Chúng 감사드립니다. con cảm tạ Chúa vì Ngài lại ban một năm mới cho chúng con. 주님이 주신 새로운 한 해를 저희가 아름답게 꾸밀 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể tô điểm một cách đẹp đẽ cho năm mới mà Chúa đã ban cho chúng con này. 올해는 우리의 삶 속에 좋은 것만 담을 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong năm nay chúng con sẽ chỉ có thể chứa đựng được những điều tốt. 작년보다 성장하는 한 해가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để năm nay có thể trở thành một năm trưởng thành hơn năm ngoái. 또 작년보다 더 많은 영혼들에게 하나님의 복음을 전하는 한 해가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa Ngài giúp đỡ để năm nay có thể trở thành một năm truyền giao về tin lành của Chúa cho nhiều người hơn nữa so với năm ngoái. 우리의 교회도 성장시켜 주셔서 우리 교회를 통해서 많은 일들이 하나님의 많은 역사가 나타날 수 있도록 인도해 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài làm việc và dẫn dắt để trong công việc của Chúa được bày tỏ nhiều hơn nữa ở trong hội thánh của chúng con. 주님 각 가정마다 주님의 은혜가 임하기를 간절히 원합니다. Chúng con thực sự khao khát mong muốn ân điển của Chúa tuôn đổ trên từng gia đình. 우리의 상한 마음을 치료해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài trị liệu cho tấm lòng đau thương của chúng con. 또 우리의 어려운 것들 주님 알아주시고 Xin Chúa cũng biết những điều khó khăn của chúng con 주님의 길로 바르게 갈 수 있도록 도와주시옵소서. và giúp đỡ để cho chúng con đi đúng trên con đường của Chúa. 주님 올해 더 많은 일들이 일어나기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng năm nay sẽ có nhiều việc hơn nữa xảy ra. 우리 각자의 삶 속에서 또 우리 각 가정마다 또 교회 안에서 주님의 크신 역사가 나타나기를 간절히 원합니다. Chúng con thực sự khao khát mong muốn công việc của Chúa được bày tỏ một cách to lớn hơn nữa ở trong từng gia đình, trong mỗi cá nhân và trong hội thánh của chúng con. 또 교회 안에 건강이 좋지 않은 분들도 있습니다. Ở trong hội thánh cũng có những anh chị em có sức khỏe không tốt. 치유의 손길을 내려주셔서 또 속히 치료되고 또 건강한 모습으로 신앙생활을 할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giáng bàn tay trị liệu của Chúa xuống để giúp cho anh chị em có thể mau chóng được chữa trị và khỏe mạnh. 예수님 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.
사도행전 20장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Công vụ các sứ đồ đoạn 20 ạ. 사도행전 20장 Công vụ các sứ đồ đoạn 20 ạ. 24절입니다. Câu 24 ạ. 같이 읽어보도록 하겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Nhưng 나의 tôi chẳng 달려갈 kể sự 길과 sống mình 주 là 예수께 quý, 받은 miễn sao 사명, hoàn tất 곧 cuộc đua 하나님의 và 은혜의 chức vụ 복음 tôi đã 증거하는 nhận 일을 lại 마치려 lãnh nơi 하면은 Chúa là Đức Chúa 나의 Giêsu 생명을 조금 để 더 công 귀한 bố tin 것으로 lành về ân 여기지 điển Đức Chúa Trời. 아니하노라. 예, 그리스도인이 달려갈 길이 있습니다. Có con đường mà cơ đốc nhân cần phải chạy ạ. 예, 우리가 지난 수련회 때 좁은 문과 협착한 길에 대해서 잠깐 배웠습니다. Trong tuần trước thì chúng ta vừa học qua về cửa hẹp và đường chật đúng không ạ? 일단 구원을 받아야 이 길을 갈 수 있겠죠. Đầu tiên phải nhận được sự cứu rỗi thì mới đi được ở trên con đường này đúng không ạ? 우리 지난 시간에 4개의 밭에 대해서 잠깐 생각해 봤는데요. Tuần trước thì chúng ta đã cùng suy ngẫm về 4 loại đất ạ. 놀라운 것은 Nhưng mà một điều kinh ngạc ạ. 그 마음밭을 상징하는 4개의 밭이 4 loại đất tượng trưng cho 4 tấm lòng đó 그 밭에 다 말씀의 씨가 떨어졌다는 얘기죠. đều có lời của Chúa, hạt giống là lời của Chúa rơi xuống rồi đúng không ạ? 다 말씀을 들은 사람이라는 말이에요. Tức là ý nói rằng là 4 kiểu người này đều là 4 kiểu người đã được nghe lời của Chúa ạ. 다 전도 집회 들었다 이 말입니다. Ý nói là đã đều được nghe hội thảo kinh thánh 근데 ạ. 어떤 사람은 하나님의 말씀을 듣고도 전혀 관심이 없는 분들도 있어요. Có người mặc dù đã nghe lời của Chúa nhưng hoàn toàn không có sự quan tâm ạ. 또 자기 생각과 고집 속에서 이 말씀이 결실을 하지 못하는 그런 경우도 있습니다. Cũng có trường hợp là bởi vì sự cố chấp và suy nghĩ của bản thân mà khiến cho lời của Chúa không có thể nảy mầm kết trái ở trong lòng người đó. 돌밭에 떨어진 씨가 그렇죠. Hạt giống rơi ở trong đất đá dọc đường là như vậy đúng không ạ? 근데 성경에 보면 잠시 기쁨으로 말씀을 받았다고 돼 있습니다. Ở trong đó có nói rằng họ vui lòng tiếp nhận trong phút chốc. 말씀을 잘 들었다는 얘기죠. Tức là lúc nghe thì đã nghe tốt ạ. 또 하나님의 말씀이 사실이라는 것도 인정했다는 말이죠. Ý nghĩa ở đây nữa đó là người này cũng đã công nhận là lời của Đức Chúa Trời là sự thật ạ. 그런데 구원은 못 받으신 거예요. Tuy nhiên lại không nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 가시밭에 떨어진 씨는 Và hạt giống rơi ở bụi gai ạ. 잠시 거하기도 했습니다. Cũng đã ở trong cái mảnh đất đó một chút ạ. 교회 생활 했단 얘기죠. Tức là cũng đã có đời sống ở trong hội thánh ạ. 뭐 1년이고 2년이고 교회 생활 할 수도 있는 거예요. Cũng có thể là đã thực hiện đời sống ở trong hội thánh 1-2 năm rồi ạ. 그런데 어떤 문제가 생겼을 때 Tuy nhiên khi mà xảy ra một vấn đề nào đó 믿음을 배반한다고 했습니다. thì lại đối nghịch lại với đức tin ạ. 그러니까 하나님의 그 믿는 믿음을 버린다 이 말이야. Tức là bỏ đi đức tin mà tin vào Đức Chúa Trời ạ. 그것은 처음부터 구원이 아니었단 말이죠. Điều đó mang theo ý nghĩa là từ ban đầu người này cũng là người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ. 참 그 말씀들은요 우리에게 큰 경고를 줍니다. Những lời kinh thánh đó là những lời cảnh cáo cho chúng ta ạ. 그래서 말씀을 들은 것만으로 우리가 만족할 수 없고. Bởi vậy nên là chúng ta không phải là chỉ thỏa mãn bởi riêng mỗi việc là nghe lời của Chúa không ạ. 정말 나에게 이 살아있는 말씀의 씨가 뿌리를 내리고 결실하고 있는지 확인해 봐야 됩니다. Mà mình phải kiểm tra xem là hạt giống lời của Chúa đã thực sự rơi xuống tấm lòng của chúng ta và nảy mầm kết trái hay chưa ạ? 열매로 그들을 알지니 이랬죠? Nhờ bông trái các con sẽ nhận biết được chúng. 반드시 구원받은 사람이 맺혀지는 열매들이 있습니다. Có những trái mà những người đã nhận được sự cứu rỗi cần phải kết ạ. 그래서 확인해 보셔야 돼요. Bởi vậy nên mình cần phải kiểm tra điều này ạ. 구원받은 사람은 동일한 성령이 들어와 있기 때문에 Vì người nhận được sự cứu rỗi thì đều nhận được đồng cùng một thánh linh ạ. 동일한 것을 느끼고 동일한 것을 알게 돼 있습니다. Nên là sẽ đồng nhất cảm nhận được cùng một cái và cảm nhận được cùng một cái 그래서 ạ. 교제 안에서 형제자매님들 간증하는 것을 잘 들어보십시오. Nên là mọi người hãy thử lắng nghe thật kỹ lời làm chứng của các anh chị em ở trong hội thánh xem ạ. 나에게는 저런 마음이 있는가? Thực sự là trong tấm lòng của mình có cái tấm lòng như vậy hay không? 또 나에게는 저런 생각들이 있는가? Trong mình có cái suy nghĩ như vậy hay không? 동감이 돼야 됩니다. Mình phải có cái sự đồng cảm với mọi người ạ. 왜냐면 같은 성령을 갖고 있기 Vì 때문에. là cùng mang một đức thánh linh ạ. 그죠? Đúng không ạ?
그리고 성령의 열매들이 내 속에도 맺혀져야 됩니다. Và trái của Thánh Linh cũng cần phải kết ở trong đời sống của mình ạ. 사랑과 희락과 화평과 Yêu thương, vui mừng, nhịn nhục. 우리 안에 주님의 사랑이 깨달아지고 일깨워지고 Tình yêu thương của 또 주님과의 화평이 이루어지고 주님께 받은 사랑이 있는가 mình phải 확인해보고. xem mình phải kiểm tra lại xem là trong mình có tình yêu thương của Chúa hay không ạ. 또 기쁨과 평안이 있는지 Và trong 확인해 봐야 됩니다. mình phải kiểm tra xem trong mình có niềm vui và sự bình an hay không ạ. 그게 성령의 열매잖아요. Đó là trái của Thánh Linh đúng không ạ? 오래 참음, Nhịn nhục, 자비, 양선. nhân từ, hiền lành. 우리가 다른 사람을 향해서 그런 열매들이 맺혀야 되겠죠. chúng ta cần phải kết những trái này hướng đến những người khác đúng không ạ? 네. 또 그 중에는 전도의 열매도 있을 겁니다. Và trong đó thì cũng có cả trái truyền giảng nữa ạ. 또 충성, 온유, 절제. Trung tín, ôn nhu, tiết độ. 그 내 안에서 맺혀지는 열매잖아요. Đó là những trái mà kết trái ở trong mình đúng không ạ? 열매가 있어야 됩니다. Mình phải có trái à? 바뀌어진 삶이 있어야 됩니다. Tức là phải có cái đời sống được thay đổi, biến đổi ạ. 그리고 이 착한 마음도 열매죠. Và cái tấm lòng hiền lành đó cũng là trái ạ. 또 진실함도 열매입니다. Lòng chân thật ạ, chân thành đó cũng là trái ạ. 그러니까 구원을 받았으면은 Nếu như đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 구원받은 사람으로서의 열매가 반드시 있다라는 거죠. thì nhất định mình sẽ có trái của người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그죠? Đúng không ạ? 이거는 스스로 돌아봐야 돼요. Đây là điều mà chúng ta cần phải tự nhìn nhận lại bản thân mình xem có không ạ? 아주 중요한 문제입니다. Bởi vì đây là vấn đề rất quan trọng ạ. 나의 영원한 운명이 달린 문제죠. Đây là vấn đề liên quan đến vận mệnh đời đời của mình đúng không ạ? 스스로 돌아봐야 됩니다. Bởi vậy nên tự bản thân phải tự xem 그래서 xét lại xem ạ. 좁은 문을 통과하는 것이 이제 구원이잖아요. Đi qua cửa hẹp tức là đã nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 좁은 문입니다. 좁은 문. Là cửa hẹp ạ. 찾는 이가 적습니다. Người tìm thấy được thì ít ạ. 그래서 이 신앙의 길이라는 것은 외로운 길일 수 있죠. Bởi vậy nên con đường đức tin có thể là con đường cô đơn ạ. 우리 가족들이 모두 구원을 받지 못했다면 Nếu như gia đình của mình đều chưa nhận được sự cứu rỗi ạ, 그 참 외로운 길이죠. thì đây con đường này thực sự là con đường rất cô đơn đúng không ạ? 가족들이 나를 이상하게 볼 겁니다. Gia đình sẽ thấy mình kỳ lạ 가족들이 나에 대해서 못마땅하게 생각할 거예요. và gia đình sẽ nghĩ mình là không có đúng đắn đúng không ạ? 그게 좁은 문을 통과한 길입니다. Đó là con đường mà mình phải đi qua cửa hẹp ạ. 근데 그것은 이상한 일이 아니에요. Tuy nhiên đây không phải là điều kỳ lạ, không phải là con đường kỳ lạ. 그리스도인이라면 당연히 겪는 일입니다. Đây là việc mà nhất định đã là cơ đốc nhân thì sẽ phải gặp phải ạ. 그리고 협착한 길이 나오죠. Và sẽ có con đường chật mở ra với chúng ta đúng 성경에서 không ạ? 협착한 길은 Đường chật ở trong Kinh Thánh ạ, 전부 다 환란의 길로 같이 사용되었습니다. đều được sử dụng trong cái con đường hoạn nạn ạ. 다른 그 성경에는 환란이라고 번역이 돼 있어요. Ở trong một bản dịch khác thì có dịch cái từ chật này đó là hoạn nạn ạ. 그러니까 협착한 길은 환란의 길입니다. Con đường chật chính là con đường hoạn nạn ạ. 고난의 길이고 Là con đường khổ nạn ạ. 자기 부인의 길, 또 십자가를 지는 길이잖아요. Là con đường phủ nhận chính mình, vác thập tự giá mình mà theo Chúa đúng không ạ? 그러니까 이 길을 걸어가는 사람마다 Bởi vậy nên mỗi người mà đi trên con đường này ạ, 자기를 부인할 일이 생기고요. sẽ có nhiều việc phải từ bỏ chính mình ạ. 또 자기 십자가를 지고 가야 되는 그런 길입니다. Và là con đường cần phải vác thập tự giá mà đi theo 그러니까 ạ. 이게 쉬운 길이 아닙니다. Bởi vậy nên con đường này không phải là con đường dễ đi ạ. 편한 길이 아닙니다. Không phải là con đường thoải mái ạ. 때로는 정말 괴로운 길이 될 수도 있고 Đôi lúc con đường này có thể trở thành con đường rất khổ sở ạ. 정말 슬픈 그런 길이 될 수도 있습니다. Đôi lúc cũng có thể trở thành một con đường rất buồn bã ạ. 그러나 이 길은 주님이 함께 걸어가시고요. Tuy nhiên trên con đường này thì có Chúa đi cùng ạ. 또 주님이 걸을 수 있도록 우리를 도우십니다. Và Chúa giúp đỡ để cho chúng ta có thể bước đi trên con đường này ạ. 그래서 그리스도인은 당연히 협착한 길을 가는 거예요. Vì thế nên đương nhiên đã là cơ đốc nhân thì cần phải bước đi trên con đường chật ạ. 왜 이렇게 내가 힘들까? Tại vì sao mình lại mệt mỏi như thế này? 그게 정상입니다. Đây là điều bình thường ạ. 왜 나는 매일매일 피곤할까? Tại vì sao ngày nào mình cũng cảm thấy mệt mỏi như thế này? 그게 정상이에요. Đó là điều bình thường ạ. 물론 이제 몸이 아프거나 그럼 당연히 약을 먹고 치료하고 Đương nhiên ạ, lúc nào mà mình bị đau bệnh ạ thì mình cần phải trị liệu và uống thuốc ạ. 또 교제를 통해서 그런 뭐 봉사가 많다면 그런 것들 조율할 수 Và 있습니다. nếu như mà có nhiều công việc phục vụ dẫn đến việc mệt mỏi thì mình cũng có thể thông công và điều chỉnh ạ. 그러나 기본적으로 그리스도인이 가는 그 길은
Tuy nhiên về mặt cơ bản trên con đường mà Cơ đốc nhân bước đi 쉽고 편한 길이 아니라는 거죠. đó không phải là con đường dễ đi và thoải mái. 나는 왜 이렇게 편할까? Tại vì sao mình lại thoải mái và tiện lợi này? 잘못된 거예요. Như vậy là sai 편할 수가 없어요. Con đường của Cơ đốc nhân đi không thể nào mà thoải mái được 나는 왜 이렇게 바쁘지도 않고 시간이 많을까? Tại vì sao mình không bận rộn mà lại nhiều thời gian như thế này? 돌아봐야 됩니다. Vậy thì mình cần phải nhìn nhận lại 일을 안 하고 있는 것일 수도 있고요. Cũng có thể là mình đang không làm việc 이 길은 쉬운 길이 아닙니다. Con đường này không phải là con đường dễ đi 그러나 영광의 길이죠. Tuy nhiên đây là con đường của vinh quang đúng không 또 ạ? 세상에 무엇보다 가치 있는 길이라고 말할 수 Và cũng có 있습니다. thể nói con đường này là con đường có giá trị nhất trên đời này 힘들기 때문에 주님이 필요한 것이고요. Vì con đường này khó khăn và mệt mỏi nên mới cần có Chúa 힘들기 때문에 함께 해야 되는 겁니다. Vì là khó khăn mệt mỏi nên mới cần làm cùng nhau cần đi cùng nhau 이 길은 달려갈 길이죠. Con đường này là con đường mình phải chạy đúng không ạ? 디모데후서 4장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Timôthê 2 đoạn 4 디모데후서 Timôthê 2 4장 đoạn 4 7절입니다. câu 7 내가 선한 싸움을 싸우고 나의 달려갈 길을 마치고 믿음을 지켰으니 Ta đã chiến đấu trong một trận chiến anh dũng, đã hoàn tất cuộc chạy đua và đã giữ được đức tin. 이제 후로는 나를 위하여 의의 면류관이 예비되었으므로 주 곧 의로우신 재판장이 그날에 내게 주실 것이니 내게만 아니라 주의 나타나심을 사모하는 모든 자에게니라. Từ nay mão triều thiên công chính đã dành sẵn cho ta, Chúa là thẩm phán công minh sẽ ban mão ấy cho ta trong ngày đó, nhưng không chỉ cho ta mà cũng cho tất cả những ai yêu mến sự hiện đến của Ngài. 사도 바울은 자기의 달려갈 길을 달려갔습니다. Sứ đồ Phaolô đã chạy trên con đường mình phải chạy 근데 이건 사도 바울만이 간 길이 아니죠. Nhưng mà đây không phải chỉ là mỗi con đường mà sứ đồ Phaolô phải đi đúng không ạ? 내게만 아니라고 그랬잖아요. Ở đây sứ đồ Phaolô đã nói là không phải chỉ riêng tôi đúng không ạ? Không phải chỉ cho ta. 우리 각자에게 하나님이 허락하신 달려갈 길이 있는 겁니다. Mỗi người đều có con đường mà mình phải chạy mà Chúa giao cho mình 그리스도인은 달려갈 때 넘어지지 않을 수 있어요. Khi mà Cơ đốc nhân chạy thì có thể sẽ không ngã. 오토바이 달려갈 때 안 넘어지죠? Khi mà xe máy chạy thì sẽ không có bị đổ đúng 그런데 không ạ? 점점 속도가 줄어들고 Nhưng nếu như mà mình giảm tốc độ dần xuống 멈추면 넘어지는 겁니다. và dừng lại thì sẽ bị đổ đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 달리는 사람은 주변에 뭐가 있는지 잘 몰라요. Người mà đang chạy thì không biết xung quanh đang có việc gì xảy ra. 걸어가는 사람은 Còn người mà đi bộ 여러 가지를 보면서 구경하면서 갑니다. thì sẽ vừa đi và vừa ngó nghiêng nhiều cái 그러니까 많은 것들이 들어오죠. Bởi vậy nên là nhiều cái mới đi vào trong 근데 달려갈 때는 그런 것들을 볼 여유가 없습니다. Nhưng mà khi đang chạy rồi thì không có thời gian thảnh thơi nào để mà nhìn sang xung quanh 달려가는 사람은요, 목표가 필요합니다. Người mà đang chạy thì cần có mục tiêu 목표 지점이 있어야 달리죠. Cần phải có điểm mục tiêu thì mới chạy được đúng không ạ? 목표가 없는데 어떻게 달려가겠습니까? Còn nếu như không có mục tiêu thì làm sao mà chạy được 그래서 우리가 2025년에 Bởi vậy nên trong năm 2025 này 이 신앙의 목표가 필요한 거예요. chúng ta cần phải có mục tiêu của đức tin 성경 읽는 것도 목표가 있어야 되고 Đối với cái việc đọc sách Kinh Thánh chúng ta cũng cần phải có mục tiêu 또 이 기도라는 것도 얼마나 기도할 게 많습니까, 사실. Và đối với cái việc cầu nguyện cũng vậy Thực tế có biết bao nhiêu cái mà chúng ta phải cầu nguyện đây 기도를 안 하면 Nếu như chúng ta không cầu nguyện 아무것도 안 할 수도 있고 thì có thể là 기도를. mình không có cầu nguyện cái gì 또 기도를 하기 시작하면 Nhưng nếu như mà mình đã bắt đầu cầu nguyện 정말 많은 것들을 또 기도할 수 있잖아요. thì mình có thể cầu nguyện rất nhiều cái đúng không ạ? 야베스가 나의 지경을 넓혀서 복의 복을 더해달라고 말했습니다. Giê-xê thì đã cầu nguyện rằng xin mở rộng bờ cõi của mình ra đúng không ạ? 올해는 우리가 지경을 넓혀야 돼요. Năm nay chúng ta cũng cần phải mở rộng bờ cõi của mình 우리의 기도의 지경도 넓혀야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải mở rộng bờ cõi cầu nguyện của mình 과거에 믿음의 선진들은요, 오랜 시간 기도했잖아요. Những bậc tiền bối về mặt đức tin trong quá khứ thì đã cầu nguyện trong thời gian dài đúng không ạ? 우리도 기도해야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải cầu nguyện 올해 우리가 신앙생활 어떻게 할지 목표가 있어야 됩니다. Chúng ta phải có mục tiêu của việc thực hiện đời sống đức tin trong năm nay
목표 세우셔야 돼요, 그죠? Mình phải lên mục tiêu đúng không ạ? 그래야 달려갈 수 있습니다. Phải thế thì mình mới chạy được ạ. 예. 이 한 해가 바뀐다는 것은 우리에게 큰 은혜죠. Cái việc mà thay đổi qua một năm như thế này, đó là ân điển lớn đúng chúng ta đúng không ạ? 이 사람들이 느끼는 여러 가지 공포들이 있는데 Con người thì có nhiều nỗi sợ hãi ạ. 예, 그 중에 의미 없음의 공포라는 것이 있습니다. Và trong số đó thì có một cái nỗi sợ hãi mà con người cảm nhận, đó chính là nỗi sợ hãi về việc không có ý nghĩa. 실제 있는 거예요. Đây là cái điều có thật đấy ạ. 그런 말이 있습니다. Người ta có câu như vậy đấy ạ. 예, 사람들이 살아갈 이유를 잃어버리면 Nếu như con người đánh mất đi cái lý do mà mình phải sống 이 살아갈 동력을 잃어버리는 거예요. là mình sẽ mất đi cái động lực để mình sống tiếp 삶의 의미가 없어지면요. Nếu như mà cái ý nghĩa về cuộc sống biến mất rồi 더 이상 살고 싶지 않습니다. thì lúc này không còn muốn sống tiếp nữa 근데 의욕이 막 넘치는 사람들 있잖아요. Nhưng mà cũng có những người có đầy tràn năng lượng đúng không ạ? 그런 분들은 의미가 많아요. Những người đó thì có nhiều ý nghĩa 그래야 의욕을 가질 수가 있어요. Phải thế thì người này mới có nhiều năng lượng như vậy 어떤 사람은 자기와 이제 약속을 하는 거예요. Có người thì hứa với bản thân, chính 그래서 bản thân mình 어떤 일을 이루면 Khi mà mình đạt được một cái gì đó 자기가 자기한테 상을 줘요. thì bản thân sẽ trao cho bản thân phần thưởng 그리고 어떤 일을 자기와 약속해가지고 Và cũng có cái việc là 못하면 bản thân hứa với chính mình rằng nếu như mà mình không làm được việc này 자기가 자기에게 벌을 줍니다. thì mình sẽ giáng hình phạt cho bản thân. 왜 그럴까요? Tại vì sao lại làm như vậy 의미를 부여한 거예요. Tại vì là đang tạo cho nó cái ý nghĩa, gán cho nó cái ý nghĩa. 우리 교회에 아프리카 선교를 활발하게 하고 있습니다. Hội thánh của chúng ta đang truyền giáo một cách hoạt bát ở châu Phi 아프리카 선교를 자주 가시는 목사님이 그런 이야기를 Và 해주시더라고요. mục sư mà thường xuyên đi truyền giáo ở bên châu Phi có nói như thế này 그 선교팀 아프리카 선교팀이 꾸려지고 이제 선교를 갈 때 Khi mà hình thành được cái nhóm đi truyền giáo ở bên châu Phi và trước khi mà đi 우리가 아프리카에 가서 우리가 오래 고치지 못한 것들 그것들을 버리고 옵시다. Mục sư có nói là trong cái chúng ta hãy vứt bỏ những cái điều mà chúng ta chưa sửa đổi được trong năm nay ở châu Phi rồi quay trở lại. 그게 의미를 부여하는 거예요. Cái đó là gán cho cái ý nghĩa đấy 아프리카 멀잖아요. Châu Phi thì xa với Hàn Quốc đúng 그러니까 không ạ? 내가 아프리카에다가 그동안 고치지 못한 것들을 버리고 Vì thế nên là mình hãy vứt bỏ những cái mà trong suốt thời gian qua mình chưa sửa đổi được ở châu Phi. 또 죄를 버리고 Mình vứt bỏ luôn tội lỗi ở đó. 잘못된 마음을 버린다라고 의미를 두는 거예요. Vứt là tạo ra cái ý nghĩa như vậy để mình có thể vứt bỏ những cái điều chưa đúng của mình, sai trái của mình 아침에 화장실 가서 버려도 되잖아요. Buổi sáng mình cũng có thể vứt bỏ nó khi mà đi nhà vệ sinh đúng không ạ? 그런데 아프리카에다 버린다 이러면 크게 다가오는 거죠. Nhưng mà cái việc mình vứt bỏ nó ở tại châu Phi rồi quay trở về thì cái ý nghĩa của nó to hơn đúng không ạ? 한 해가 바뀌는 것도 그렇습니다. Kể cả trong cái việc mà chuyển sang một năm mới cũng vậy 2024년 12월 31일과 Giữa ngày 31 tháng 12 năm 2024 2025년 1월 1일은 với ngày mùng 1 tháng 1 năm 2025 아무 의미가 부여되지 않으면 nếu như mà mình không gán cho nó bất cứ một cái ý nghĩa nào 그냥 어제와 오늘일 뿐이에요. thì nó chỉ đơn thuần dừng lại ở cái khái niệm là ngày hôm qua và ngày hôm nay thôi 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그럼 똑같아요. Nếu vậy thì sẽ giống hệt thôi không có sự thay đổi gì. 아무 의미가 없어요. Sẽ không có bất cứ một ý 아무 nghĩa gì 느낌이 và 없고 cũng không có một cái cảm nhận gì 그런데 거기에 의미를 둬야 됩니다. Nhưng mà chúng ta cần phải gán cho nó cái ý nghĩa. 하루 차이지만은 Mặc dù là cái sự chênh lệch khác biệt là một ngày thôi 해가 바뀌었잖아요. Nhưng mà năm đã được thay đổi đúng không ạ? 완전하게 바뀐 거예요. Là thay đổi hoàn toàn luôn 큰 차이가 있습니다. Đã có cái sự thay đổi lớn 거기에 의미를 두면 Và nếu như chúng ta đặt gán cho nó một cái ý nghĩa ở đây 우리의 삶을 바꿀 수 있거든요. thì chúng ta có thể thay đổi đời sống của mình 그래서 올해 우리가 새로운 목표를 가지고 의미를 두고 바꿔 나가야 되는 Bởi vậy 거예요. nên chúng ta cần phải đặt ra mục tiêu mới trong năm nay và gán cho nó ý nghĩa để thay đổi 그러면 Nếu vậy thì 작년보다 더 나은 삶을 우리가 살 수 있습니다. chúng ta có thể sống một đời sống tốt hơn năm ngoái 이 달려가는 사람은 Người mà đang chạy 반드시 함께 해야 돼요. nhất định phải có người chạy cùng 마라톤 하는 사람들 보셨죠? Mọi người đã từng nhìn thấy những người chạy marathon chưa? 마라톤 뭔지 아세요? Mọi người có biết chạy marathon là như thế nào không ạ? 42.195km를 달리는 경주입니다. Là một cái đường đua chạy với cái đường đua là khoảng 42 km
그 이제 마라톤 하는 모습을 보면요. Nếu như chúng ta nhìn vào cái hình ảnh mọi người chạy marathon à, 예, 사람들이 그룹을 만들어서 người ta sẽ chạy theo từng nhóm à, 같이 뛰어요, 같이. và rồi chạy cùng nhau à? 왜 그럴까요? Tại vì sao người ta lại chạy theo từng nhóm như vậy à? 혼자 뛰면요. Bởi vì nếu như mà chạy một mình à, 이게 힘든 겁니다. thì rất là mệt à. 더 속도를 내 가지고 앞서갈 수 있거든요. Có thể là bản thân tăng tốc độ và chạy lên trước so với mọi người được ạ. 근데 한 사람이 앞서간다고 해서 끝까지 앞서가는 게 아니에요. Nhưng mà không phải là chỉ vì là một người này đang được chạy lên đầu nên là người này cũng sẽ chạy đầu đến cuối đâu ạ. 혼자 이렇게 앞서가잖아요. Nếu như mà một mình người này chạy lên đầu ạ, 그럼 뒤에서 많은 사람들 쫓아오잖아요. và rồi những người đằng sau sẽ chạy đuổi theo ạ. 그럼 심리적으로 굉장한 압박감을 느낍니다. Và về mặt tâm lý thì người này sẽ bị chịu cái cảm giác áp lực rất lớn ạ, 편안하지가 않아요. chứ không thoải mái gì ạ. 함께 갈 때 갈 수 있는 끝까지 갈 수 있는 힘이 생기는 겁니다. Khi mà chạy cùng nhau thì sẽ có sức chạy đến cùng được ạ. 이 달리는 사람은요 반드시 함께 가야 되는 거예요. Người mà chạy thì nhất định cần phải chạy cùng nhau ạ. 이 길은 함께 달리는 길입니다. Con đường này là con đường chạy cùng nhau ạ. 그래서 우리가 이렇게 함께 모이고 함께 신앙생활하는 거예요. Bởi vậy nên chúng ta mới cùng nhóm lại với nhau và cùng thực hiện đời sống đức tin với nhau ạ. 달리는 사람의 복장은 어때요? Trang phục của những người đang chạy thì thế nào ạ? 예, 무거운 게 있으면 안 됩니다. Có cái gì nặng thì không được ạ. 히브리서 12장을 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 11 ạ. 히브리서 Hebrew đoạn 11 ạ. 12장 Đoạn 12 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 이러므로 우리에게 구름같이 둘러싼 허다한 증인들이 있으니 모든 무거운 것과 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버리고 인내로써 우리 앞에 당한 경주를 경주하며. Cho nên vì chúng ta được nhiều người chứng kiến và khi chứng kiến vây quanh như đám mây rất lớn, chúng ta cũng nên vứt bỏ mọi gánh nặng và tội lỗi dễ vấn vương mà kiên trì theo đuổi cuộc đua đã bày ra cho chúng ta. 예, 여기도 경주 나오죠. Ở trong này cũng có nói đến cuộc đua đúng không ạ? 예, 달릴 때는 Khi mà chúng ta chạy 옷을 가볍게 thì sẽ mặc cái áo nhẹ đúng không ạ? 하고 달려야 됩니다. Phải mặc cái áo nhẹ và chạy ạ. 여기는 무거운 옷 없죠. Ở trong này, 베트남에는 무거운 옷 잘 안 입죠. ở Việt Nam thì không hay mặc những cái áo mà nặng đúng không ạ? 겨울이 없으니까. Bởi vì không có mùa đông ạ. 예, 한국에는요 무거운 옷들이 많습니다. Ở Hàn Quốc thì có nhiều cái áo nặng to. 겨울에는 아주 무거운 옷을 입습니다. Mùa đông thì mọi người mặc cái áo rất là dày và nặng 그거를 입고 뛸 수가 없어요. Mặc cái đó thì không thể nào mà chạy được 예, 더 빨리, 더 멀리 뛰어갈 수가 없습니다. Không thể nào mà chạy xa và chạy lâu được 달리기 할 때는 Khi mà chạy 예, 최대한 옷을 가볍게 해야 됩니다. sẽ phải mặc áo nhẹ nhất có thể 여기 무거운 것이 있으면 Nếu như mà có điều gì nặng ở đây 신앙에 다름질을 할 수 없다니까요. thì mình không có thể nào mà chạy đua trong cuộc đua của đức tin được 이 무거운 것이 뭐냐면 Vậy thì cái gánh nặng ở đây là gì 다른 번역에는 거리끼는 것이라고 돼 있습니다. Ở trong một bản dịch khác thì có nói đó là sự vướng bận 예, 죄예요, 죄. Đó là tội lỗi 우리가 하나님 앞에서 양심에 비춰서 거리끼는 것이 있다면 달리게 할 수 없습니다. Chúng ta cần phải chiếu lời của Chúa vào trong lương tâm của mình. Và nếu như mà có điều gì vướng bận thì không thể nào mà chạy được 예, 그것을 버려야 되는 거예요. Mình cần phải vứt bỏ những cái đó đi 이것이 우리를 무겁게 하는 겁니다. Chính những điều này làm cho chúng ta trở nên nặng nề 예수님이 우리에게 주신 것은 Cái mà Đức Chúa Giêsu ban cho chúng ta 주님의 멍에와 자기 십자가 주셨는데 Chúa đã ban cho chúng ta ách và thập tự giá của Ngài 주님은요 그것은 가볍다고 Chúa đã 말씀하셨습니다. nói rằng ách ta dễ chịu và gánh ta nhẹ nhàng đúng không 신앙의 경주는 Trận chiến cuộc đua về đức tin 주님이 주신 멍에를 메고 자기 십자가 지고 가는 거예요. Cuộc đua của đức tin là cuộc đua mà chúng ta vác thập tự giá mình mà đi 그러면 달릴 수 있습니다. Như vậy thì mình có thể chạy được 근데 죄가 있으면 Nhưng nếu 달릴 như 수 mà có tội 없어요. lỗi thì không có thể chạy được 힘든데 어떻게 달립니까? Mệt thì làm sao mà chạy được 무거운데 어떻게 달리겠어요? Nặng nề thì làm sao mà chạy được 달릴 수 없습니다. Như vậy thì không thể chạy được 얽매이기 쉬운 것도 있죠. Cũng có những tội lỗi dễ vấn vương đúng không ạ 이거는 작은 것들이라고 말할 수 있습니다. Đây có thể nói là những điều nhỏ nhặt 뭐 잘못된 습관이 될 수도 있고요. Đây cũng có thể là thói quen sai trái 우리가 지나칠 수 있는 그런 작은 죄들, 사소한 죄를 말할 수 있습니다. Cũng có thể là những tội nhỏ nhặt đúng không ạ
근데 생각해 보셔요. Tuy nhiên mọi người hãy thử nghĩ xem ạ. 우리가 작다고 하니까 Vì chúng ta nghĩ nó là nhỏ 그것을 버리지 않는 거예요. nên là chúng ta lại không vứt bỏ nó 그걸 계속 갖고 있습니다. và chúng ta cứ mang theo nó 예, 그걸 갖고 가벼우니까 Vì nó nhẹ 빨리 달릴 수 있겠죠. nên là mình có thể chạy đúng không ạ? Chạy nhanh 근데 được ạ. 얽매이는 것은 Nhưng mà tội lỗi dễ vấn vương, cái mà vấn 걸리면 vương ạ. 걸리면 큰일 나죠. Nếu như mà mình bị vướng vào cái vấn vương này ạ thì sẽ bị vấp ngã được ạ. 그러니까 무거운 거는 처음부터 달리기가 어려워요. Cái gì mà nặng nề ạ, gánh nặng ạ thì ngay từ ban đầu mình khó có thể vác nó và chạy được 그래서 ạ. 신앙생활 잘 못해요. Bởi vậy nên là không thể thực hiện đời sống đức tin tốt được ạ. 힘들어서 못하는 거예요. Mệt nên không thực hiện được ạ. 근데 얽매이기 쉬운 것이 있으면 Nhưng nếu như mà có những tội lỗi dễ vấn vương ạ, 막 달려갈 수 있습니다. chạy thì mình vẫn có thể chạy được ạ. 예, 그런데 그거 딱 걸리면요 넘어져요. Tuy nhiên vào lúc mà mình mắc phải nó ạ, mình vướng phải nó thì sẽ bị ngã ạ. 그래서 열심히 살다가 꼬꾸라지는 사람 있잖아요. Bởi vậy nên cũng có những người sống thì rất chăm chỉ nhưng mà đến lúc lại ngã sụp xuống luôn đúng không ạ? 봉사도 열심히 하고 Phục vụ 전도도 thì cũng 열심히 chăm chỉ, 하고 chuyên giảng cũng chăm chỉ ạ. 그런데 한 번에 걸려서 넘어지는 사람이 있거든요. Nhưng mà cũng có những người là vấp ngã chỉ trong một lần ạ. 얽매이기 쉬운 죄 때문에 그런 거예요. Vì có tội lỗi dễ vấn vương ạ. 예, 그걸 계속 갖고 있거든요. Vì bản thân cứ mang theo cái đó ạ. 빨리 달릴 수 있습니다. Chạy thì có thể chạy nhanh được ạ. 예, 그러나 tuy nhiên 한 번에 넘어질 수도 있는 거예요. cũng có thể là vấp ngã trong một lần ạ. 그래서 이 경주를 하려면은 Nên là để chúng ta có thể chạy đua ạ, 내 삶 속에 있는 그런 무거운 것과 얽매이기 쉬운 죄를 벗어야 됩니다. chúng ta cần phải cởi bỏ mình khỏi gánh nặng và tội lỗi dễ vấn vương ạ. 달리기 할 때 Khi mà mình chạy ạ, 4점이라는 게 있는데 들어보셨어요? có một cái được gọi là điểm chết, không biết là mọi người đã nghe thấy bao giờ chưa ạ? 달리기를 처음 하면은 Khi mà lần đầu tiên mình chạy ạ, 예, 이 숨이 가빠오고 죽을 것 같은 그 시점이 지나갑니다. sẽ đến cái thời điểm mà giống như là mình bị nghẹn thở và sắp chết ạ, nhưng mà sẽ có lúc là mình vượt qua được cái giới hạn này ạ. 그 4점은요 가장 고통스러운 한계점을 가리키는 거죠. Cái điểm chết chính là nói về cái giới hạn điểm cái đỉnh điểm của cái sự mệt mỏi ạ. 그런데 그 4점을 딱 지나가면은 Nhưng mà khi mà mình đã vượt qua được cái điểm chết này rồi ạ, 다시 평안한 상태가 돼요. thì nó sẽ bắt đầu là duy trì về cái trạng thái bình ổn ạ. 그 4점이라는 것을 배울 때 참 재밌더라고요, 이 내용이. Nên là khi mà học về cái nội dung liên quan đến điểm chết thì thực sự thú vị ạ. Thầy thấy thú vị ạ. 참 신기하잖아요. Và rất là thần kỳ đúng không ạ? 우리 신앙생활 할 때도 그 4점이 지나갑니다. Kể cả khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin thì cũng sẽ trôi qua cái điểm chết này ạ. 당연히 어려움이 있고요. Đương nhiên là sẽ có khó khăn ạ. 정말 내가 이것을 할 수 있을까? Thực sự là mình có thể làm được điều này không? Có lúc mình nghĩ như vậy ạ. 그런 4점과 같은 상태가 지나가요. Có lúc là mình sẽ đi qua cái tình trạng giống như là điểm chết ạ. 예, 많은 사람들이 어려움을 만나면 포기합니다. Nhiều người gặp cái khó khăn thì từ bỏ ạ. 근데 4점을 통과해야지만 평안해지거든요. Nhưng mà mình phải vượt qua được cái điểm chết này thì mới vào được cái trạng thái bình ổn ạ. 그거 통과해야 돼요. Mình phải đi qua cái điểm chết này ạ. 어떻게든 하나님 붙잡고요. Bằng mọi cách mình phải bám lấy Đức Chúa Trời ạ. 예, 포기하지 말고 Và đừng có từ bỏ ạ. 예, 그 4점을 통과해야 됩니다. Và cần phải vượt qua được điểm chết ạ. 그래야 끝까지 달려갈 수 있습니다. Phải thế thì chúng ta mới có thể chạy đến cùng được ạ. 다시 사도행전 20장을 Chúng ta cùng mở lại sách Công vụ các sứ đồ đoạn 20 ạ. 보시죠. 예, 사도행전 20장 Công vụ các sứ đồ đoạn 20 ạ. (24절입니다) Câu 24 ạ. 나의 달려갈 길과 주 예수께 받은 사명 Nhưng tôi chẳng kể sự sống mình là quý, miễn sao hoàn tất cuộc đua và chức vụ tôi đã nhận lãnh nơi Chúa là Đức Chúa Giêsu để công bố tin lành về ân điển Đức Chúa Trời. 예, 여기 베트남어 성경에는요 나의 경주와 주 예수께 받은 직분이라고 돼 있습니다. Ở trong kinh thánh tiếng Việt ở đây thì có nói là cuộc đua và chức vụ tôi đã nhận lãnh nơi Chúa là Đức Chúa Giêsu. 네, 예, 한국어 성경에는요 사명이라고 돼 있어요. Còn ở trong tiếng Hàn thì có nói không phải là chức vụ mà là sứ mạng ạ. 예. 근데 원래 뜻은 직분이라는 뜻이 맞죠. Ý nghĩa của nó vốn đúng là chức vụ ạ. 그런데 24절 뒷부분에 보면은 Nhưng nếu như mà chúng ta nhìn nội dung ở phía sau câu 24 ạ. 나의 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 아니하노라. Ở trong này có nói là
cái phần đầu câu 24 có nói là tôi chẳng kể sự sống mình là quý. 그러니까 이 직분이 어떤 직분이냐면 Chức vụ này là chức vụ gì ạ? 자기 생명보다도 귀한 고귀한 직분이다라는 뜻이죠. Là chức vụ cao quý, quý hơn cả mạng sống của mình đúng không ạ? 그래서 한국어 성경에는 사명으로 번역을 한 Vì 겁니다. thế nên Kinh Thánh tiếng Hàn mới dịch đây là sứ mạng ạ. 예. 이 생명보다 귀한 건 없잖아요. Không có điều gì quý hơn sinh mạng đúng không ạ? 예. 그런데 하나님이 우리에게 주신 이 직분은 Tuy nhiên chức vụ mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta này 생명보다 귀한 거예요. là điều quý giá hơn cả sinh mạng ạ. 예, 사도 바울뿐만 아닙니다. Không phải là chỉ đối với mỗi sứ đồ Phaolô đâu ạ. 우리 모두에게 직분을 주셨습니다. Mà Chúa cũng đã giao cho mỗi chúng ta chức vụ ạ. 교회에서 받은 뭐 봉사의 직분 말고요. Không phải là chức vụ mà nhận được ở hội thánh đâu ạ. 그것도 하나님이 주신 직분이라 할 수 있겠지만 Mặc dù cũng có thể nói đây là chức vụ mà Chúa giao phó cho ạ. 우리 그리스도인들 각자에게 하나님이 직접 주신 직분이 있잖아요. Mà có chức vụ Đức Chúa Trời giao phó ban cho mỗi cơ đốc nhân chúng ta. 고린도후서에는 Ở trong sách Cô-đinh-tô 2 có nói ạ, 우리가 그리스도의 사신이라고 돼 있습니다. chúng ta là đại sứ của Đấng Christ ạ. 데살로니가 전서에는 Còn ở trong sách Thessalonica nhất ạ, 우리는 하나님의 복음 전할 부탁을 받은 자라고 돼 있어요. ở trong đó có nói là chúng ta đã được ủy thác tin lành của Chúa ạ. 그게 우리의 직분이에요. Đó chính là chức vụ của chúng ta. 우리는 복음 전하는 자로 부르심을 받은 겁니다. Chúng ta đã được kêu gọi để truyền giao tin lành ạ. 우리 모두는 전도자예요. Tất cả chúng ta đều là người truyền giảng ạ. 예, 그게 우리에게 주어진 직분입니다. Đó chính là chức vụ được giao cho chúng ta. 그런데 어떤 직분이요? Tuy nhiên ạ, 생명보다 귀한 직분. chức vụ này là chức vụ gì ạ? Là chức vụ quý hơn sinh mạng ạ. 그래서 우리에게 사명이 주어진 거예요. Vì thế nên một sứ mạng đã được giao cho chúng ta. 이 직분은 어떤 겁니까? Chức vụ này là như thế nào đây ạ? 여기 주 예수께 받은 사명, 곧 하나님의 은혜의 복음 증거하는 일 돼 있죠? Ở đây con nói ra đó là sứ mạng, chức vụ tôi đã nhận lãnh nơi Đức Chúa Giêsu để công bố tin lành về ân điển Đức Chúa Trời. 복음 전하는 것이 사명이다 이 말이에요. Việc truyền giao tin lành chính là sứ mạng ạ. 그렇게 생각하십니까? Mình có nghĩ là như vậy không ạ? 네. 우리의 삶 속에서 가장 중요한 일이 무엇이냐면 Điều quan trọng nhất ở trong đời sống của chúng ta là gì? 복음을 전하는 겁니다. Đó chính là việc truyền giao tin lành ạ. 천국과 지옥 가는 것을 결정하는 문제예요. Đây là vấn đề quyết định đến việc đi xuống địa ngục hay lên thiên đàng ạ. 가깝게는 우리 가족들을 전도해야 됩니다. Gần nhất với chúng ta thì chúng ta phải truyền giảng cho gia đình của mình ạ. 그리고 더 넓게는 Và 우리가 rộng hơn ạ. 만나는 모든 사람들을 전도해야 됩니다. Và rộng hơn đó là chúng ta phải truyền giảng cho tất cả những người mà chúng ta gặp ạ. 우리가 이 땅에 남아 있는 이유입니다. Đó chính là lý do chúng ta còn sống lại ở trên đất này ạ. 그리스도인은 이게 사명이에요. Đây chính là sứ mạng của cơ đốc nhân ạ. 그리스도인은 복음을 전하기 위해 사는 겁니다. Cơ đốc nhân sống để truyền giao tin lành ạ. 그래서 복음을 전하기 위해서 Vì thế nên để truyền giao tin lành ạ, 우리가 사회생활도 하는 거예요. chúng ta cũng giữ cái đời sống ngoài xã hội ạ. 왜 돈을 버십니까? Tại vì sao mình lại kiếm tiền ạ? 물론 이제 먹고 살기 위해서 당연히 돈이 필요하죠. Đương nhiên là trong cái việc ăn sống ạ thì cũng cần phải có tiền ạ. 근데 그것만 생각하면 Nhưng nếu như mà mình chỉ nghĩ đến mỗi việc này thôi ạ, 그건 그냥 세상 사람이에요. thì đó chỉ là người thế gian thôi ạ. 그리스도인은 Còn cơ đốc nhân ạ, 먹고 살기 위해서뿐만 아니라 không phải chỉ lo mỗi đến cái việc ăn sống ạ, 복음을 전하기 위해서 사회생활을 하는 겁니다. mà thực hiện đời sống ở ngoài xã hội vì việc truyền giao tin lành nữa ạ. 세상 사람들과 우리가 다르지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta thì khác với những người thế gian hay sao ạ? 우리가 직장에서 만나는 모든 사람들은 Tất cả những người mà chúng ta gặp ở nơi làm việc ạ, 하나님이 우리에게 보여주시는 전도의 밭입니다. đó chính là những cánh đồng để cho chúng ta truyền giảng mà Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy ạ. 전도 대상입니다. Đó chính là đối tượng mà chúng ta truyền giảng ạ. 단지 돈 벌기 위해서 만나는 사람이다. 이렇게 생각하면 안 되는 Nếu như 거예요. mà chúng ta chỉ nghĩ đơn thuần những người đấy là những người chúng ta gặp để kiếm tiền thì không được ạ. 세상 사람들과 다릅니다. 그리스도인은. Cơ đốc nhân thì khác với những người thế gian ạ. 살아가는 목적 자체가 다른 거예요. Chính mục đích sống đã là khác nhau rồi ạ. 이해되시죠? Mọi người hiểu không ạ? 복음 전하는 것이 사명이에요. Việc truyền giao tin lành đó chính là sứ mạng của chúng ta ạ. 가정에서도 Kể cả ở trong gia đình ạ, 우리가 전도자의 삶을 살아야 됩니다. chúng ta cũng phải sống với vai trò là người truyền giảng ạ. 아직 구원받지 못한 가족들이 있다면은 Nếu như trong gia đình của chúng ta vẫn có người chưa nhận được sự cứu rỗi ạ, 그리스도인으로서 이 그리스도인다운 삶을 보여줘야죠. chúng ta phải cho mọi người thấy được cái hình ảnh ra dáng
một cái đời sống ra dáng người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 교회 생활하는 것도 마찬가지입니다. Và kể cả trong đời sống hội thánh cũng vậy ạ. 예루살렘 왕 Vua của Jerusalem, 다윗의 아들 con trai 고다윗 con trai của David, 전도자의 말씀이라. Người truyền đạo nói. 솔로몬은 세 가지 직분 이야기했죠. Salomon thì đã nói đến 세 ba 가지 신분을 이야기했죠. thân phận của mình đúng không ạ? 다윗의 아들 Con trai của David, 가정입니다. đó là cái thân phận của mình ở trong gia đình ạ. 예루살렘 왕 Vua của Jerusalem, 세상 안에 자기의 직분입니다. đó chính là thân phận của mình ở ngoài xã hội ạ. 또 전도자. Một nhà truyền giả, người truyền giả. 거기에 가정생활, 교회생활, 직장생활 다 들어가 있잖아요. Ở trong cái câu này bao gồm cả đời sống ở trong gia đình, đời sống ở nơi làm việc và đời sống ở trong hội thánh hay sao ạ? 복음을 전하는 것은 Việc truyền giao tin lành ạ, 여러 가지 일들과 연결돼 있는 거예요. được liên kết với mọi việc ạ. 내가 나가서 말씀 들어보자. 이것만이 전도가 아니고요. Không phải là chúng ta chỉ bước ra ngoài nói về cái việc là hãy nghe bài giảng, thì đó mà không phải chỉ mỗi việc đó là truyền giảng đâu ạ. 내가 직장 생활을 성실하게 하는 것이 전도와 연결돼 있죠. Kể cả cái việc mà mình làm việc chăm chỉ ở nơi làm việc đó cũng liên kết, việc này nó cũng liên kết với việc truyền giảng ạ. 야, 저 사람 참 성실하다. Ồ, người kia thực sự chăm 그러면 chỉ quá. 말에 힘이 생기는 거예요. Vậy thì trong lời nói của mình sẽ có sức ạ, có 아, sức 저 nặng ạ. 사람 아주 진실되고 일관성이 있구나. Người kia thực sự rất là chân thật và nhất quán. 저 사람이 믿는 하나님이라면 내가 한번 들어보고 싶다. Nếu như mà là Đức Chúa Trời mà người kia đang tin thì mình cũng muốn nghe thử qua. 가정에서도 마찬가지죠. Kể cả ở trong gia đình cũng vậy đúng không ạ? 내가 자녀로서 부모로서 Với tư cách là người con hay là người làm ba làm mẹ, 그리스도인다운 모습을 갖춰야 mình cần phải mang theo một cái hình ảnh ra dáng cơ đốc nhân ạ. 그리스도인인 것을 알아볼 수 있지 않겠어요? Thì chẳng phải là mọi người mới nhận ra mình là cơ đốc nhân hay sao ạ? 다 중요한 거예요. Tất cả đều quan trọng ạ. 복음 전하는 것이 사명이고 Việc truyền giao tin lành đó chính là sứ mạng của chúng ta. 그것을 위해서 연결된 모든 것에 우리가 충실해야 되는 겁니다. Và chúng ta cần phải trung tín siêng năng ở trong mọi việc liên quan với việc truyền giao tin lành này ạ. 일단은 목적을 분명히 해야 되겠죠. Đầu tiên là mục đích của mình phải rõ ràng đã ạ. 우리가 왜 사냐? Tại vì sao chúng ta lại sống? 왜 사십니까? Tại vì sao mọi người lại sống ạ? 집을 짓기 위해서 삽니다. Mình sống, tôi sống để xây nhà. 그럴 수 있어요. Cũng có thể là vậy ạ. 그런데 집을 지어서 뭐 하겠습니까? Tuy nhiên mình xây nhà xong để làm gì ạ? 오늘 밤에 내 영혼을 도로 찾으리니 Chính đêm nay linh hồn ngươi sẽ bị đòi lại. 그러면 내 예비한 것이 네 것이 되겠느냐? Vậy của cải ngươi đã dự trữ sẽ thuộc về ai? 하나님 우리에게 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói với chúng ta. 그래서 부자 되는 것이 우리의 목적이 아니고요. Bởi vậy nên mục đích của chúng ta không phải là để trở thành người giàu có ạ. 가난에서 벗어나는 것이 우리 목적이 아니고요. Mục đích của chúng ta cũng không phải là để thoát bỏ khỏi sự nghèo khó ạ. 영혼을 건지는 것이 우리 삶의 목적이 돼야 Mà 돼요. mục đích đời sống của chúng ta phải là cứu vớt linh hồn ạ. 예수님은요. 우리가 다른 가까운 마을들로 가자. 내가 거기서도 전도하리니 내가 이를 위하여 왔노라. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng chúng ta hãy đi đến làng gần đây để cứu vớt linh hồn, và mục đích mà ta đến là để làm điều này. 인자가 온 것은 Con người đến 섬김을 받으려 함이 아니에요. không phải là để được phục vụ, 도리어 섬기려 하고 nhưng để phục vụ, 자기 목숨을 모든 사람의 대속물로 주려 함이니라. phó mạng sống mình làm giá chuộc cho mọi người. 예수님도요 정확한 목적을 가지고 이 땅에 오셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã đến trên đất này với một mục đích rất rõ ràng, đúng 그리고 không ạ? 정확한 목적을 가지고 살았습니다. Và đã sống với một mục đích rất cụ thể, chính xác ạ. 예수님의 목적은 십자가예요, 십자가. Mục đích sống của Đức Chúa Giêsu đó chính là thập tự giá ạ. 예수님도 복음 전하는 삶을 Đức 살았습니다. Chúa Giêsu cũng đã sống một cuộc đời truyền giao tin lành ạ. 자기 때에 자기의 말씀을 전도로 나타나셨습니다. Ngài đã truyền giao tin lành của Ngài trong thời điểm của Ngài ạ. 복음 전하는 게 예수님의 사명이고 Việc truyền giao tin lành đó là sứ mạng của Đức Chúa Giêsu ạ. 또 우리의 사명이 돼야 Và 되잖아요. đó cũng phải trở thành sứ mạng của chúng ta. 디모데후서 4장에 보면 Ở trong sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng tìm ạ. 디모데후서 4장 Timôthê 2 đoạn 4 ạ. 네, 1절입니다. Câu 1 ạ.
1절, 2절 같이 읽어보시죠. Câu 1, câu 2 chúng ta cùng đọc ạ. Trước mặt 하나님 Đức Chúa 앞과 Trời, 산자와 Đấng Christ 죽은 자를 Giêsu là Đấng 심판하실 sẽ phán 그리스도 xét người 예수 sống và kẻ 앞에서 chết. 그의 Và vì sự 나타나실 hiện đến của 것과 Ngài 그의 và vương 나라를 quốc Ngài, 두고 ta 엄히 khuyến cáo con. 명하노니 너는 말씀을 전파하라. Hãy truyền 때를 giảng lời 어떤지 Chúa, 못 hãy kiên trì 얻든지 dù trong 항상 thuận cảnh 힘쓰라. hay nghịch cảnh. 범사에 Hãy 오르 thuyết phục, 참음과 khiển 가르침으로 trách, khích lệ với tất 경책하며 cả lòng nhẫn nhục 경계하며 và tinh thần dạy 권하라. dỗ. 너는 말씀을 전파하라. Hãy truyền giảng lời Chúa. 하나님이 모든 것을 가지고 이렇게 명령하셨습니다. Chúa mang theo mọi thứ và mệnh lệnh với chúng ta là phải truyền giảng ạ. 예. 임금이 명하는 명령은 아주 큰 명령이잖아요. Mệnh lệnh của vua là mệnh lệnh rất lớn đúng không ạ? 만왕의 왕이 Vua của muôn vua. 하나님께서 명하시는 명령입니다. Đây chính là mệnh lệnh của Đức Chúa Trời, vua của muôn 예. vua. 우리 각자에게 명하신 거예요. Đây là mệnh lệnh của Chúa dành cho mỗi cá nhân chúng ta. 우리가 이 임무를 받은 겁니다. Chúng ta đã nhận được ủy thác này ạ. 명령을 받은 겁니다. Chúng ta đã nhận được mệnh lệnh này ạ. 예. 그래서 이것이 우리의 사명이 되는 거예요. Vì thế nên điều này nó trở thành sứ mạng của chúng ta. 우리에게도 직접적인 사명을 있는 겁니다. Chúng ta có sứ mạng được liên kết trực tiếp với chúng ta. 여러분 큰 일만 사명이 아니에요. Thưa mọi người, không phải chỉ những việc lớn mới là sứ mạng đâu ạ. 우리가 작은 일도 Mà kể cả những việc nhỏ ạ. 사명감을 가지고 해야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải mang theo tinh thần sứ mạng mà làm ạ. 최근에 한국에서 항공기가 폭발해서 많은 사람들이 죽었습니다. Gần đây nhất ở bên Hàn Quốc đã có một vụ máy bay phát nổ và dẫn đến việc là khiến cho nhiều người thiệt mạng ạ. 예, 참 안타까운 일이잖아요. Đây là việc rất đáng tiếc đúng không ạ? 그런데 보니까 그 기장이 참 운전을 잘하는 비행기 조종을 잘하는 사람인 것 같아요. Và vị phi công điều khiển chiếc máy bay đó có vẻ là một vị phi công kỳ cựu lái máy bay rất là giỏi ạ. 영상을 보니까요. Bởi vì khi mà nhìn vào video quay lại ạ, 엔진이 꺼지고 trong cái trạng thái là máy bay đang bị tắt hai động cơ ạ. 랜딩 기어가 내려오지 않았습니다. Và cái càng hạ cánh thì không có hoạt động ạ. 그리고 동체로 착륙하는 거예요. Và lúc này thì là người này hạ cánh cho máy bay hạ cánh xuống ở trong trạng thái đó ạ. 뉴스 안 보시나 봐요. Không biết là hình như có vẻ mọi người chưa xem thời sự ạ. 제가 처음으로 말씀드린 것 같은데. Hình như là mọi người đang nghe thầy nói như là lần đầu tiên nghe tin tức này ạ. 그거 보셨어요? Không biết mọi người đã xem chưa ạ? 근데 착륙을 잘했잖아요. Phi cơ này đã cho hạ cánh chiếc máy bay đó rất là tốt ạ. 파일럿만 잘한다고 되는 게 아닙니다. Nhưng mà không phải là chỉ mỗi phi cơ lái giỏi là được ạ. 항공기 정비도 잘해야 되고요. Mà còn phải những cái trang thiết bị phải giỏi, phải tốt nữa ạ. 그 공항을 설계하고 또 감사하는 일도 잘해야죠. Về cả những người mà bảo dưỡng máy bay hay là những người mà quản lý sân bay thì cũng cần phải làm tốt vai trò của mình nữa ạ. 또 항공기 길을 알려주는 관제탑도 역할을 잘해야 됩니다. Và kể cả nơi điều phối máy bay ở đài kiểm soát không lưu ạ thì cũng cần phải làm tốt nữa ạ. 공항에 가면요. Khi mà 새를 쫓는 일을 하는 사람들도 있습니다. và ở sân bay là còn có cả những người chuyên làm công tác đó chính là xua đuổi chim ạ. 누구 하나 자기가 맡은 일을 소홀히 하면 Trong số đó chỉ cần một người mà làm sơ sài sơ suất công việc của mình thôi ạ. 비행기가 떨어지는 거예요. Thì có thể khiến cho một chiếc máy bay rơi ạ. 그러니까 많은 사람들이 죽는 겁니다. Và khiến cho rất nhiều người thiệt mạng ạ. 어떤 것이 작은 일이라고 할 수 있겠어요? Có việc nào là mình có thể xem đó là việc nhỏ được không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그러니까 어떠한 일도 나에게 주어지는 일을 사명감을 가지고 해야 되는 거예요. Cho dù là việc gì đi nữa thì mình cần phải mang theo sứ mạng mà làm công tác đó ạ, một cách siêng năng ạ. 작은 일이 아닌 거예요. Việc mà mình được làm, được giao phó không phải là việc nhỏ ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 복음을 전하는 거 큰 일입니다. Việc truyền giao tin lành là việc rất lớn ạ. 중요한 일입니다. Là việc quan trọng ạ. 네. 그러나 그것만 중요한 일이 아니라는 거죠. Tuy nhiên không phải chỉ mỗi việc đó là quan trọng ạ. 이 복음이라고 하는 사명을 이루기 위해서 Để có thể hoàn tất được sứ mạng là tin lành này, 많은 것들을 우리가 주의하고 잘해야 되는 겁니다. chúng ta cần phải chú ý và làm tốt nhiều cái xung quanh ạ. 요한복음 Chúng ta cùng mở sách Giăng. 요한복음 Giăng ạ, 13장입니다. đoạn 13. 요한복음 13장 Giăng đoạn 13, 35절, câu 35 ạ. 34절부터 Từ câu 34 ạ. 보겠습니다.
Chúng ta xem từ câu 34. 새 계명을 너희에게 주노니 서로 사랑하라. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. Ta ban cho các con một điều răn mới, ấy là các con phải yêu thương nhau, như ta đã yêu thương các con thể nào, thì các con cũng hãy yêu thương nhau thể ấy. 이 사랑하라는 것은 주님이 우리에게 주신 가장 큰 계명이죠. Hãy yêu thương ạ, đó chính là điều răn lớn nhất mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 35절 Câu 35 ạ. 너희가 서로 사랑하면 이로써 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라. Nếu các con yêu thương nhau thì bởi đó mọi người sẽ nhận biết các con là môn đồ ta. 모든 사람이 너희가 내 제자인 줄 알리라. Mọi người sẽ nhận biết các con là môn đồ ta. 구원받으면 알 수 있어요. Nếu như nhận được sự cứu rỗi thì biết à? 이건 전도에 대한 말씀을 하는 겁니다. Đây là lời nói về việc truyền giảng à? 구원받아야지만 하나님을 하나님으로 볼 수 있고 Phải nhận được sự cứu rỗi thì mới có thể nhìn nhận Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời ạ. 형제자매를 정확하게 볼 수 있는 겁니다. Và mới có thể nhìn nhận một cách chính xác về anh chị em ạ. 그런데 전도할 때 조건이 있어요. Tuy nhiên khi mà truyền giảng thì cần có điều kiện à? 서로 사랑해야 돼요. Đó là phải yêu thương nhau đã. 그러니까 복음 전하는 것이 사명이 된 사람은 Những người mà coi việc truyền giao tin lành là sứ mạng của mình ạ, 형제자매 사랑해야 됩니다. thì phải yêu thương anh chị em của mình ạ. 이것이 주님의 명령이에요. Đây là mệnh lệnh của Chúa. 하나 된다는 이게 사랑한다는 거 하나 된다는 얘기예요. Yêu thương nhau có nghĩa là hiệp nhất với nhau ạ. 요한복음 17장 Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 17 ạ. 22절입니다. Câu 22 ạ. 23절 보시죠. Câu 23. 곧 내가 저희 안에 아버지께서 내 안에 계셔 저희로 온전함을 이루어 하나가 되게 하려 함은 Con ở trong họ và Cha ở trong con để họ được hiệp nhất trọn vẹn. Nhờ đó thế gian biết rằng Cha đã sai con đến và Cha đã yêu thương họ như Cha đã yêu thương con. 이게 예수님이 십자가를 앞두시고 기도하신 내용이거든요. Đây là nội dung cầu nguyện của Đức Chúa Giêsu trước khi mà vác thập tự giá. 21절에 보면은 Câu 21 này. 하나님과 예수님이 하나가 된 것처럼 Giống như việc Đức Chúa Giêsu và Đức Chúa Trời trở nên một 저희로 thì 구원받은 사람들로 để 하나가 되게 해달라고 기도하시는 거예요. để họ, tức là những người đã nhận được sự cứu rỗi có thể trở nên một. Chúa cũng đã cầu nguyện cho điều này ạ. 주님이 십자가를 지시고 Chúa đã vác thập tự giá 모든 죄를 사해 주셨습니다. và đã tha thứ mọi tội lỗi 이 사람들의 죄를 대속하셨습니다. Chúa đã cứu chuộc tội lỗi của mọi người 예, 각 개인의 죄를 사해 주신 것뿐만 아니라 Không phải là Chúa chỉ tha thứ cho tội lỗi của từng cá nhân 주님이 십자가를 통해서 원하시는 것은 mà điều Chúa mong muốn thông qua thập tự giá 하나 되게 하는 것을 원하시는 거예요. đó là muốn chúng ta được hiệp nhất 예. 여기 23절에 Câu 23. 하나 되게 하는 이유가 무엇입니까? Lý do mà để cần phải hiệp nhất đó là gì đấy ạ? 하나 되게 하려 함은 Để họ được hiệp nhất trọn vẹn. 아버지께서 나를 보내신 것과 또 나를 사랑하신 같이 저희도 사랑하신 것을 세상으로 알게 하려 함이로소이다. Nhờ đó, thế gian biết rằng Cha đã sai con đến và Cha đã yêu thương họ như Cha đã yêu thương con. 전도잖아요. Đây chính là việc truyền giảng đúng không ạ? Để vì truyền giảng ạ. 하나님의 사랑을 세상에 전하는 것이 전도잖아요. Cái việc mà truyền giao tình yêu thương của Đức Chúa Trời đến với thế gian đó chính là truyền giảng đúng không ạ? 그러니까 이 하나 되는 것이 Bởi vậy nên cái việc hiệp nhất 이게 우리가 힘써야 되는 일이에요. là việc mà chúng ta cần phải gắng sức vào 복음 전하는 것이 정말 사명이 된 사람은 Người mà thực sự coi việc truyền giao tin lành là sứ mạng 각자 이렇게 세상 나가서 전도하는 것이 아닙니다. thì không phải là mỗi cá nhân tự chia ra rồi đi ra ngoài thế gian truyền giảng đâu 물론 그것도 해야 되겠지만 Đương nhiên là mình cũng cần phải có việc này 하나 되게 힘써야 되는 거예요. Nhưng mà trước nhất là mình cần phải gắng sức trong việc hiệp nhất với nhau đã. 그 말은 Câu đó nghĩa sao? 서로 사랑하라는 말과 Đó là mình phải 똑같아요. yêu thương nhau, nó giống như vậy 주님은 십자가를 통해서 막힌 담을 허물어 주시고 하나 되게 하셨습니다. Thông qua thập tự giá, Chúa đã đập vỡ tường rào ngăn trở giữa chúng ta và Đức Chúa Trời 에베소서 Chúng ta cùng mở sách Epheso 에베소서 2장입니다. Epheso đoạn 2 에베소서 2장
Ephesos đoạn 2 à? 13절입니다. Câu 13. 이제는 전에 멀리 있던 너희가 그리스도 예수 안에서 그리스도의 피로 가까워졌느니라. Nhưng trong đấng Christ Jesus, anh em là người trước kia xa cách, bây giờ đã được gần gũi nhờ huyết của đấng Christ. 그는 우리의 화평이신지라 둘로 하나를 만드사 중간에 막힌 담을 허시고 Vì Ngài là sự bình an của chúng ta, Ngài đã kết hợp cả hai nhóm thành một, phá đổ bức tường ngăn cách vốn gây thù địch. 원수된 것 곧 의문에 속한 계명의 율법을 자기 육체로 폐하셨으니 이는 이 둘로 자기 안에서 한 사람을 지어 화평하게 하시고 Qua thân xác mình, Ngài đã hủy bỏ luật pháp với các điều răn và quy tắc để từ hai nhóm, Ngài tạo dựng thành một nhân loại mới trong chính Ngài. Như vậy, sự bình an được thực hiện. 또 십자가로 이 둘을 한 몸으로 하나님과 화목하게 하려 하심이라 원수된 것을 십자가로 소멸하시고 Và qua thập tự giá, Ngài hòa giải cả hai cho Đức Chúa Trời trong một thân thể. Bằng cách đó, sự thù địch bị tiêu diệt. 예, 십자가를 통해서 Thông qua thập tự giá 하나 되게 하셨습니다. mà Chúa đã làm cho chúng ta trở nên một à? 그래서 4장 3절에 보시면 Vì thế nên ở trong đoạn 4 câu 3, 4장 3절 같이 읽어볼까요? đoạn 4 câu 3 chúng ta cùng đọc ạ. Cố gắng 평안에 duy trì sự hiệp 매는 nhất 불로 của Thánh Linh bằng 성령의 하나 sợi 되게 dây 하신 hòa bình. 것을 힘써 지키라. 하나 되게 해 놓으신 거예요. Chúa đã làm cho chúng ta trở nên một ạ. 교회는 그의 몸이니 Hội thánh là thân thể của Ngài. 너희는 그리스도의 몸이라. Anh em là thân thể của đấng Christ, 그리고 각 부분의 지체입니다. là chi thể. Và mỗi người là một chi thể. 네. 각 지체는요 서로를 위해서 존재한다고 해도 과언이 아니죠. Nếu như mà nói rằng mỗi chi thể tồn tại vì nhau thì đó cũng không phải là lời nói quá à. 손은 Tay à? 온 몸을 위해서 존재하는 겁니다. Cái tay tồn tại vì cả cơ thể này à? 발도 마찬가지입니다. Kể cả cái chân cũng vậy à? 모든 지체는 몸을 위해서 존재하는 겁니다. Tất cả mọi chi thể đều tồn tại vì cả cơ thể à? 각자가 아니죠. Chứ không phải là riêng lẻ cá nhân à? 하나라는 것은 사랑의 관계라는 뜻이고요. Nhất, hiệp một ạ, hiệp nhất ạ. Đó chính là nói về mối quan hệ yêu thương ạ. 또 연결되어 있다는 뜻이고 Và có nghĩa là đang được liên kết với nhau ạ. 서로를 위해야 된다는 뜻이죠. Và tồn tại vì nhau ạ. 여기 2장 16절에 보시면 Ở trong đoạn 2 câu 16 à? 15절 Câu 15 à? 여기 이 둘로 자기 안에서 한 세 사람을 지어 화평하게 하셨다고 돼 있죠. Ở đây có nói rằng là để từ hai nhóm, Ngài tạo dựng thành một nhân loại mới trong chính Ngài. 네, 둘은 누구예요? Hai nhóm là ai đấy ạ? 유대인과 이방인을 가리키는 겁니다. Là chỉ về người Do Thái và dân ngoại à? 그리고 한 세 사람이 등장을 하는데 그것은 교회를 말하는 겁니다. Một nhân loại mới được hình thành ở đây là nói về hội thánh à? 원래 유다인과 이방인은요 완전히 상종이 안 돼요. Vốn 섞일 dĩ 수가 ạ, 없습니다. người Do Thái thì không có tiếp cận, không có thể nào mà hòa nhập được với lại người ngoại à? 유대인들은 선민 사상이 강하잖아요. Bởi vì người Do Thái thì có tư tưởng là dân mình là dân tuyển rất là mạnh à? 그래서 아주 교만했습니다. Bởi vậy nên họ đã rất là kiêu ngạo à? 우리는 하나님의 택한 민족이다. Chúng tôi là dân tộc được Đức Chúa Trời lựa chọn. 그 이방인들은요 사람 취급 안 했어요. Và họ không coi dân ngoại là con người à? 심지어는 이방인들은 영이 없다 이렇게 말하는 유대인들도 Thậm 있었고 chí là cũng có những người Do Thái nói rằng người ngoại bang là những người không có linh của Đức Chúa Trời. 그리고 지금도 유대인들 중에는 이방인하고 식사를 같이 안 하는 그런 유대인들도 있다고 Và 그래요. hiện tại thấy bảo rằng cũng có trong số những người Do Thái cũng có người là không ăn chung với người ngoại à, không ăn chung với dân ngoại à. 그리고 유대인과 이방인이 섞여서 자녀를 낳은 사람도 있잖아요. Và cũng có những người là người Do Thái kết hôn với dân khác và sinh con cái à. 그 사마리아인들이잖아요. Đó là những người Samari đúng không ạ? 상종을 안 한다니까요. Họ không thèm đếm xỉa đến những người này à. 그런데 Tuy nhiên ạ, 하나를 만드셨어요. Chúa đã làm cho cả hai trở nên một à. 십자가의 힘은 대단한 겁니다. Sức mạnh của thập tự giá 네, vĩ đại như vậy à. 십자가는 원수까지 사랑하게 만들어요. Thập tự giá khiến cho mình yêu thương cả kẻ thù của mình à. 십자가는 모든 것을 하나로 만듭니다. Thập tự giá làm cho mọi thứ trở nên một à. 복음 전하는 것이 정말 사명이라고 생각하는 사람은 Người mà thực sự coi việc truyền giao tin lành là sứ mạng à, 하나 되는 것을 힘써야 돼요. thì phải gắng sức trong việc hiệp nhất à. 네, 그것이 복음과 연결되는 겁니다. Đó là việc liên kết với tin lành à. 하나 되지 않고 어떻게 복음 전하겠어요? Nếu như mà không hiệp nhất được thì làm sao mà truyền giao tin lành được ạ? 빌립보서 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Philip ạ. 빌립보서 3장입니다. Philip đoạn 3.
17절 Câu 17 ạ. 형제들아 너희는 함께 나를 본받으라. 또 우리로 본을 삼은 것 같이 그대로 행하는 자들을 보이라. Thưa anh em, hãy cùng nhau bắt chước tôi và hãy chú tâm đến những người sống theo mẫu mực mà anh em thấy trong chúng tôi. 예, 여기서 나는 사도 바울이잖아요. Tôi được nói đến ở đây là sứ đồ Phaolô ạ. 그런데 두 번째 문장에서 말을 바꿨죠? Nhưng ở trong câu thứ hai thì sứ đồ Phaolô đã thay đổi, đúng không ạ? 우리를 본받으라. Chúng tôi ạ. 네. Hãy noi gương theo chúng tôi ạ. 나를 본받으라. 우리를 본받으라. Hãy noi gương theo tôi, hãy noi gương theo chúng tôi. 우리는 사도 바울 주변에 있던 같이 사도 바울과 동역했던 사람들이죠. Chúng tôi ở đây là nói về những người ở xung quanh sứ đồ Phaolô và đã đồng hành cùng với sứ đồ Phaolô ạ. 하나가 된 거예요. Họ đã trở nên một ạ. 네. 사도 바울도 Sứ đồ 또 Phaolô 같이 사도 바울과 동역했던 사람도 하나입니다. hay là những người đồng hành xung quanh với sứ đồ Phaolô cũng đều là một ạ. 마음이 같아요. Tấm lòng đều giống nhau ạ. 뜻이 같습니다. Ý muốn giống nhau ạ. 같은 일을 하는 겁니다. Cùng làm một việc ạ. 그러니까 나를 본받으라, 우리를 본받으라 똑같은 말이에요. Vì thế nên cái câu nói rằng hãy noi gương theo tôi, hãy noi gương theo chúng tôi cùng là một lời ạ. 하나 되는데 힘이 있어요. Trong việc hiệp nhất thì có sức mạnh ạ. 하나 될 때 힘이 있는 거예요. Khi mà mình hiệp nhất lại thì có sức mạnh ạ. 그래서 이제 우리가 뭐 구역도 나뉘어져 있고 Chúng ta thì có chia ra là khu vực, đúng không ạ? 예, 여러 가지 이제 모임이 있지 않습니까? Và chúng ta cũng có nhiều nhóm nhỏ khác nữa, đúng không ạ? 네, 거기서 우리가 힘써야 되는 것은 Và điều mà chúng ta cần phải gắng sức ở trong đó, 하나 되는 거 힘써야 đó 돼요. chính là gắng sức trong việc hiệp nhất ạ. 평안에 매는 줄로 성령의 하나 되게 하신 것을 힘써 지키라. Chúng ta phải gắng sức để duy trì sự hiệp nhất của Thánh Linh, đúng không ạ? Bằng sợi dây hòa bình. 예, 그게 사명인 거예요. Đó chính là sứ mạng của chúng ta. 다른 게 사명이 아닙니다. Chứ không phải cái khác là sứ mạng đâu ạ. 그게 중요한 거예요. Cái đây là quan trọng ạ. 12 제자들도 Kể cả 12 môn đồ ạ. 얼마나 성격이 다릅니까? Tính cách của họ khác nhau biết bao ạ. 베드로와 요한을 비교해 보십시오. Mọi người hãy thử so sánh giữa Phi-e-rơ và Giăng xem ạ. 베드로는 다혈질이야. Phi-e-rơ thì là một người nóng tính ạ. 생각보다 행동이 먼저 가는 사람이야. Là người hành động trước khi mà suy nghĩ ạ. 예, 그냥 행동해요. Làm luôn ạ. 예, 그러니까 바다에도 막 예수님 따라가지고 바다에도 빠져요. Bởi vậy nên là cũng đã đi theo Đức Chúa Giêsu đi trên biển và rồi cuối cùng là rơi xuống nước ạ. 요한은 신중한 사람이에요. Còn Giăng là một người thận trọng ạ. 약간 소심할 정도로. Đến mức độ mà hơi rụt rè ạ. 예. 그래서 예수님 부활했다는 소식을 듣고 Nhưng khi mà nghe tin Đức Chúa Giêsu đã phục sinh lại ạ, 예수님 무덤으로 달려가지 않습니까? 베드로와 요한이. chẳng phải là Phi-e-rơ và Giăng đã chạy đến mộ của Đức Chúa Giêsu hay sao ạ? 요한이 좀 젊었죠. Giăng thì trẻ, đúng không ạ? 예, 먼저 무덤에 도착했습니다. Giăng đã đến mộ của Đức Chúa Giêsu trước ạ. 근데 들어가지 않아요. Nhưng mà Giăng không có vào luôn ạ. 예, 거기서 이렇게 기웃거리고 있습니다. Giăng thì đang ngó nghiêng ở bên ngoài thôi ạ. 베드로가 이어서 도착했습니다. Nhưng mà sau đó thì Phi-e-rơ đã đến nơi ạ. 베드로는 그냥 들어가요. Phi-e-rơ đã cứ thế mà đi vào luôn ạ. 생각 안 해요. Không có nghĩ ạ. 그냥 행동하는 사람이에요. Là người làm ạ. 근데 베드로와 요한이 Nhưng mà Phi-e-rơ và Giăng đó ạ, 함께 많은 일을 했습니다. đã làm cùng với nhau nhiều việc ạ. 서로 사랑했습니다. Đã yêu thương lẫn nhau ạ. 예, 십자가가 그렇게 만든 거예요. Thập tự giá đã làm nên điều này ạ. 마태는 Matthew 세리예요, 세리. Matthew là người thu thuế ạ. 예. 세리는 이스라엘 백성 가운데 아주 욕을 많이 먹고 Matthew là một người bị chửi nhiều trong những người Do Thái ạ. 사람들이 다 싫어하는 죄인이에요. Và là tội nhân mà ai cũng ghét ạ. 12 사도 중에는 Trong số 12 môn đồ ạ, 셀롯이라고 부르는 시몬도 있었습니다. cũng có Simon ạ, một người được gọi tên là Selốt ạ. 시몬은 그 셀롯인 시몬은 열심 당원이에요. Simon Selốt đó chính là một đảng viên nhiệt thành ạ. 열심 당원은 주로 독립운동을 했던 사람입니다. Đảng viên nhiệt thành là một người chủ yếu tham gia vào phong trào vận động độc lập ạ. 네, 민족주의자예요. Là một người theo chủ nghĩa dân chủ ạ. 그래서 이 세리 같은 사람 보면 못 참아요. Vì thế nên nhìn vào những người như thế này, khi mà nhìn vào những người thu thuế thì không chịu nổi ạ. 구원받기 전에는 막 욕도 하고 Trước khi nhận được sự cứu rỗi thì chửi ạ. 막 정말 때리기도 했을 겁니다. Và cũng có lẽ là có thể là đánh rồi ạ. 그런데 마테와 시몬이 같이 12 사도라니까요. Tuy nhiên ạ, Matthew và Simon lại cùng làm việc với nhau và cùng là một trong những môn đồ ạ. 함께 일을 했어요. Họ đã cùng làm việc với nhau ạ. 함께 사랑했습니다. Họ đã yêu thương lẫn nhau ạ. 하나가 됐습니다. Họ đã trở nên một ạ. 그 십자가가 모든 것을 허물고 하나 되게 하는 거예요. Thập tự giá đã đập vỡ mọi tường rào và khiến cho tất cả mọi người trở nên một ạ.
근데 왜 하나가 안 되죠? Nhưng mà tại sao lại không có thể hiệp nhất lại được ạ? 왜 자꾸 문제가 생기죠? Tại vì sao lại liên tục cứ có vấn đề ạ? 왜 그렇습니까? Tại vì sao lại vậy ạ? 사명이 없으니까 그렇죠. Bởi vì là không có sứ mạng nên mới vậy ạ. 마음속에 주 예수께 받은 사명이 없으니까 Vì trong lòng không có sứ mạng đã nhận lãnh nơi Đức Chúa Giêsu ạ. 그걸 넘어갈 수가 없는 거예요. Nên mới không có thể vượt qua được cái điều này ạ. 예, 마음에 불편한 게 있으면 그걸 넘어갈 수가 없는 겁니다. Nếu như trong lòng có cái điều gì không thoải mái thì không vượt qua nổi cái điều này ạ. 사명은 그런 게 아니에요. Sứ mạng không phải là như vậy đâu ạ. 모든 것을 넘어가는 게 사명이에요. Sứ mạng là cái khiến cho mình có thể vượt qua khỏi mọi điều ạ. 자기 생명을 조금도 귀한 것으로 여기지 아니하노라 했는데 Đã không xem mạng sống mình là quý báu ạ. 마음에 무슨 문제가 생겨서 그게 하나 되는 것을 깨버립니까? Tôi chẳng kể sự sống mình là quý, nhưng nếu như mà trong lòng có vấn đề như vậy thì có thể nào mà hiệp nhất được không ạ? 그건 사명이 아니에요. Như vậy không phải là sứ mạng đâu ạ. 사명이 없는 거예요. Là không có sứ mạng đấy ạ. 사명이 있어야 됩니다. Phải có sứ mạng ạ. 그래서 우리는 형제자매들에게 문제되는 행동하면 안 돼요. Vì thế nên nếu như mà chúng ta làm những hành động mà khiến cho anh chị em có vấn đề thì không được ạ. 예. 화내면 안 됩니다. Nếu như mà mình nổi cáu thì không được ạ. 마음에 불편한 것이 있다 하더라도 Cho dù là trong lòng mình có cái điều gì khó chịu đi nữa ạ, 화내면 안 돼요. thì mình cũng không được nổi cáu ạ. 우리 하나님의 자녀에게 화낼 수 있습니까? Chúng ta có thể nào mà nổi cáu với con cái của Đức Chúa Trời được không ạ? 네, 무슨 자격으로 화를 냅니까? Mình có tư cách gì để mà nổi cáu ạ? 말이 안 되는 거예요. Như vậy là điều không có lý ạ. 심지어는 싸우기까지 하는 사람도 있어요. Thậm chí là có người còn cãi nhau ạ. 그거는 정말 더 말도 안 돼. Điều đó là cái điều còn thực sự không được nữa ạ. 예, 싸우면 안 돼요. Nếu như cãi nhau thì không 그건 được ạ. 정말 하나 되는 것을 깨는 거예요. Đó là việc thực sự khiến phá vỡ cái điều hiệp nhất ạ. 누가 하나 되게 했습니까? 누가 우리를 하나 되게 했습니까? Đấng nào đã khiến cho chúng ta trở nên một đây ạ? 예수님이 십자가를 통해서 하나 되게 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã khiến cho chúng ta được trở nên một thông qua thập tự giá ạ. 근데 그걸 깨버려요? Nhưng mà mình lại đi phá vỡ cái sự hiệp nhất này ạ. 그건 나쁜 행동이죠. Đó là cái hành động xấu đấy ạ. 그렇게 하면 안 되는 Nếu 거예요. như làm vậy thì không được ạ. 네, 그래서 조심하는 게 필요해요. Vì thế nên mình cũng cần phải cẩn thận ạ. 말과 행동을 조심하고 Mình cần phải cẩn thận trong lời nói và hành động ạ. 상대방의 입장에서 생각하고 Và cần phải suy nghĩ cho lập trường của đối phương ạ. 나의 말과 행동이 문제되는 것이 없는지 여러 번 생각해야 Và cần 됩니다. phải suy nghĩ nhiều lần lại xem hành động và lời nói của mình có gây vấn đề hay không ạ. 그게 사랑이에요. Đó chính là yêu thương ạ. 상대방을 배려해 주는 게 사랑이에요. Việc mà mình nhượng bộ cho đối phương, suy nghĩ cho đối phương đó chính là tình yêu thương ạ. 그리고 사랑은 모든 허물을 덮는다고 그랬죠. Và tình yêu thương khỏa lấp mọi sự đúng không ạ? 네. 허물을 덮어줘야 돼요. Phải khỏa lấp cái lỗi lầm cho anh chị em ạ. 그러니까 어떻게 보면 우리가 자녀 키우는 것과 똑같습니다. Nhìn một mặt nào đó thì cái việc này giống hệt như việc chúng ta nuôi con cái ạ. 자녀가 계속 잘못을 하고 Con cái thì luôn làm sai điều tương tự ạ. 같은 행동을 반복하죠. Và lặp đi lặp lại cùng một hành động đúng không ạ? 실수할 때도 많고. Cũng có nhiều lúc làm sai ạ. 예, 그러나 부모는 그것을 계속 온유한 마음으로 가르쳐 주잖아요. Tuy nhiên ba mẹ thì luôn mang theo lòng nhu mì mà dạy dỗ con đúng không ạ? 사랑이 있기 때문에 그렇습니다. Vì là có tình yêu thương nên mới làm như vậy được ạ. 사랑이 없으면 자녀 안 키우죠. Còn nếu như không có tình yêu thương thì không nuôi con cái đúng không ạ? 못 키우죠. Không thể nuôi ạ. 어떻게 키워요? Làm thế nào mà nuôi được ạ? 교회 안에서도 Kể cả ở trong hội thánh ạ. 사도 바울은 아비와 같은 마음, 어미와 같은 마음을 품었다고 했습니다. Cũng có nói rằng sứ đồ Phaolô mang theo tấm lòng giống như người cha và cũng mang theo tấm lòng giống như người mẹ ạ. 예, 자녀 기르는 것과 똑같은 거예요. Giống hệt như cái việc nuôi dưỡng con cái ạ. 하나 되는 게 필요합니다. Mình cần phải trở nên hiệp nhất ạ. 사랑의 관계가 돼야 됩니다. Cần phải có được cái mối quan hệ yêu thương nhau ạ. 그리고 이 관계 속에서 필요한 게 질서거든요. Và ở trong mối quan hệ này cũng cần phải có trật tự nữa ạ. 모든 관계 속에서는 Ở trong mọi quan hệ, mọi mối quan hệ ạ, 질서가 세워져야 됩니다. thì cần phải gây dựng trật tự ạ. 네, 물론 이제 교제 안에 친구도 있죠. Mặc dù đương nhiên ở trong nhóm họp thì cũng có những người làm bạn của mình ạ. 네, 친구도 있죠. 수평적인 관계입니다. Đó là một cái mối quan hệ ngang bằng ạ. 예, 부모와 자녀가 친구 될 수 있습니까? Ba mẹ với con cái có thể nào mà trở thành bạn bè của nhau được 네, không ạ? 그러면 안 돼요. Như vậy thì không được 네, ạ. 그럼 어떻게 자녀를 교육시키겠어요? Nếu vậy thì làm sao mà dạy dỗ con cái được 네, ạ? 부모와 자녀는 거기에 질서가 반드시 있어야 됩니다. Giữa ba mẹ và con cái thì nhất định cần phải có trật tự ạ.
교사와 학생도 마찬가지예요. Giữa giáo viên với học sinh cũng vậy à? 거기서 필요한 것은 질서예요. Điều cần thiết ở trong này đó chính là trật tự à? 예, 어떤 학생이 외국에서 영어권 나라에서 이제 태어나서 자라서 본국으로 돌아왔다고 해보죠. Và giả dụ như là có một học sinh được sinh ra ở nước ngoài và sống ở trong cái quốc gia mà nói được tiếng Anh và sau đó là sống một thời gian thì quay trở về quốc gia của mình ạ. 영어를 잘하겠죠. Như vậy thì là học sinh này tiếng Anh rất giỏi đúng không ạ? 고등학생입니다. Mà lúc này đã là học sinh cấp 3 rồi ạ. 근데 영어 수업을 듣는데 Nhưng trong thời gian mà nghe học tiếng Anh ạ, 영어 선생님이 나보다 영어를 못하네요. thấy là giáo viên tiếng Anh kém hơn cả mình. 네. 그래서 야 학생이요. Như vậy thì học sinh này ạ, 야 내가 선생님보다 잘하는구나. nghĩ rằng mình giỏi hơn giáo viên. 그럼 질서가 깨지는 거예요. Nếu vậy thì cái trật tự thứ tự ở đây nó sẽ bị phá vỡ ạ. 학생이기 때문에 Vì là học sinh ạ, 네, 선생님 아래 내려가야 되는 겁니다. thì phải đi xuống dưới giáo viên ạ. 그게 질서를 세우는 거예요. Đó chính là việc gây dựng trật tự thứ tự ạ. 질서가 깨지면요 아무것도 배울 수가 없어요. Nếu như mà trật tự đã bị phá vỡ thì không có thể nào mà gây dựng được cái gì ạ. 그 관계 자체가 깨져버립니다. Mối quan hệ hoàn toàn nó sẽ bị phá vỡ ạ. 네. 나이 많은 사람 있고 나이 적은 사람 있어요. Có người thì nhiều tuổi, có người thì ít tuổi ạ. 그거 완전히 무시해버리면 안 돼요. Nếu như mà mình coi thường cái đó thì không được ạ. 우리 형제자매인데 다 똑같지. Là anh chị em thì ai chả giống nhau. 그렇지 않습니다. Không phải như vậy đâu ạ. 네. 우리 샘머리 앞에서 일어나라고 성경에 돼 있죠. Kinh Thánh thì đã nói rằng hãy đứng dậy ở trước người tóc bạc đúng không ạ? 우리 어르신들이 구역 모임 오시면은 일어나서 인사해야 Khi mà 돼요. người lớn tuổi đến trong buổi nhóm thông công khu vực thì những người trẻ tuổi hơn thì phải đứng dậy mà chào ạ. 성형제님이 들어오셨는데 Có một lần khi mà người anh em Sơn đi vào nhà 우리 đến nhóm 청년들은 ạ. 이렇게 악수를. Còn các thanh niên thì vừa ngồi vừa bắt tay à? 그럼 안 돼요. Như vậy thì không được ạ. 일어나서 인사하는 거예요. Mình phải đứng dậy mà chào ạ. 그잖아요. Đúng không ạ? 어른이 왔는데. Vì người lớn đã đến à. 그리고 나이 많은 사람들에게 존중해야 됩니다. Và mình cần phải tôn trọng người lớn tuổi à. 말을 공손히 해야 됩니다. Phải nói năng kính trọng ạ. 그리고 인사를 잘해야 돼요. Và phải lễ phép và phải chào hỏi ạ. 우리 교회 안에서 인사 문제는 항상 여러 번 등장을 하는데 Cái vấn đề chào hỏi trong hội thánh của chúng ta thì xuất hiện nhiều lần ạ. 누가 인사를 안 한다는 거예요. Có ai đó thì không có hay chào ạ. 물론 일부러 인사 안 한 거 아닙니다. Đương nhiên là cái này không phải là cố tình không chào ạ. 근데 나는 인사했는데 Nhưng mà khi mà rõ là mình là chào người khác rồi ạ. 상대방이 안 했다는 거예요. Nhưng mà người khác thì lại không có chào lại mình ạ. 참 작은 거지만 Mặc dù cái này là cái điều nhỏ ạ. 누군가에게는 마음이 상하는 문제인 것 같습니다. Nhưng mà đây là cái vấn đề có thể khiến cho người khác chạnh lòng ạ. 네, 우리는 이제 신앙이 다 다르기 때문에 Vì đức tin của mỗi chúng ta thì khác nhau ạ. 문제가 될 수 있잖아요. Đây là những điều này có thể gây vấn đề ạ. 뭐 그리고 어쨌든 문제가 있는 게 사실이니까 Và thực tế là cái này nó có vấn đề rồi ạ. 그 문제를 풀어주는 게 사실 중요한 거죠. Nên thực tế cái việc mà chúng ta giải tỏa cái vấn đề này nó cũng là điều quan trọng ạ. 그래서 뭐 그런 게 문제냐 이렇게 하기 이전에 Trước khi mà mình nghĩ rằng cái đó mà lại là vấn đề ạ. 문제가 이렇게 학자가 우리가 돌아보고 Trước tiên là chúng ta mỗi cá nhân phải nhìn nhận lại vấn đề của mình ạ. 그런 문제가 생기지 않을 수 있도록 노력하는 게 좋죠. Và nỗ lực để không có thể gây ra vấn đề như vậy ạ. 인사는 눈을 마주치고 하는 겁니다. 그죠? Chào hỏi là mình phải nhìn mặt tôi chào đúng không ạ? 봐야지 인사가 되죠. Phải nhìn mặt thì mới chào được ạ. 그래서 인사 잘하면 좋아요. Nên là ai mà cứ chào hỏi tốt thì rất là tốt ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 모든 인간관계에서 Ở trong mọi mối quan hệ con người ạ, 질서가 세워져야 돼요. phải có trật tự được gây dựng ạ. 교회 안에서 임원들도 있고요. Ở trong hội thánh thì có ban phục vụ ạ. 뭔가 교회 일을 결정하는 사람들도 있습니다. Cũng có những người là đưa ra quyết định những công việc của hội thánh ạ. 그런 직분자들을 세워줄 필요가 있어요. Chúng ta cũng cần phải gây dựng, thúc đẩy giúp những người làm phục vụ như vậy ạ. 질서를 세워야 됩니다. Chúng ta cần phải gây dựng trật tự ạ. 그래야 문제가 안 생겨요. Phải thế thì mới không có vấn đề phát sinh ạ. 항상 문제는요. 질서가 허물어질 때 생기는 거예요. Vấn đề luôn phát sinh khi mà mình đã làm phá vỡ trật tự ạ. 자, 그리고 Và một điều nữa ạ. 죄와 싸우는 것도 사명이죠. Việc chiến đấu với tội lỗi cũng là sứ mạng của chúng ta. 히브리서 12장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 11 ạ.
히브리서 12장 Hebrew đoạn 12 à? 4절입니다. Câu 4 hả? 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희가 anh 죄와 em chống cự 싸우되 với tội lỗi 아직 còn 피 chưa đến nỗi 흘리기까지는 phải đổ 대항치 máu. 아니하고. 여러분, 피 흘리기까지 싸우라는 얘기는 죽으라는 얘기입니다. Thưa mọi người ạ, chiến đấu đến nỗi phải đổ máu tức là nói về việc chết ạ. 피 터지게 싸운다. Chiến đấu đến nỗi đổ máu à? 그 보통 싸움이 아니죠. Nó không phải là một trận chiến bình thường nữa đúng không ạ? 목숨 걸고 싸우는 거예요. Là một trận chiến mà cược cả mạng sống để mà chiến ạ. 그러니까 이게 사명이에요. Nên đây chính là sứ mạng ạ. 생명을 거는 것이 사명이잖아요. Cược mạng sống mình chính là sứ mạng ạ. 주님은 깨끗한 그릇을 사용하십니다. Chúa là đấng sử dụng bình thanh sạch ạ. 우리가 신앙생활 하는데 Trong việc chúng ta thực hiện đời sống đức tin, 거룩하게 되는 것은 사명이에요. cái việc mà chúng ta để mình trở nên thánh khiết đó là sứ mạng ạ. 얼마 전에 베트남에서 반미집에서 반미를 사 먹은 300명인가요? 식중독에 걸렸습니다. Không lâu trước đây ở tại một tiệm bánh mì ở Việt Nam ạ, thì đã có 3 người bị ngộ độc thực phẩm do mua bánh mì và ăn bánh mì ở tiệm đó ạ. 뉴스 보셨어요? Mọi người đã xem tin tức chưa ạ? 붕따온가요? 거기서 유명한 반미집이 있는데 Hình như là ở cái tiệm bánh mì ở nổi tiếng ở Vũng Tàu ạ. 그 식중독 걸린 사람 중에 몇 명은 죽었어요. Và trong số những người mà bị ngộ độc thực phẩm do ăn bánh mì thì cũng đã có một vài người thiệt mạng ạ. 요리사가 손을 씻지 않고 요리하면 안 되잖아요. Nếu như mà người đầu bếp không rửa tay mà nấu thì không được đúng không ạ? 화장실 갔다 왔습니다. Ví dụ như là người đó đi vệ sinh về ạ, 그리고 손을 씻지 않고 mà không có rửa tay ạ, 반미를 만들면 mà làm cái bánh mì đó ạ, 거기에는 식중독균이 거기 들어갑니다. thì sẽ khiến cho cái con khuẩn nó bám vào trong cái bánh mì đó đúng không ạ? 문제가 되잖아요. Nó gây ra vấn đề đúng không ạ? 요리사도 손을 씻지 않으면 Nếu như mà người đầu bếp ạ, không có rửa tay thì chỉ cần không rửa tay thôi ạ, 사람이 죽을 수 thì cũng 있다니까요. có thể khiến cho người khác chết ạ. 하물며 의사는 어떻습니까? Huống hồ là bác sĩ ạ, 당연히 손 씻어야죠. đương nhiên là phải 수술하기 rửa 전에. tay trước khi mà phẫu thuật đúng không ạ? 네. 그리스도인도 마찬가지. Cơ đốc nhân cũng vậy ạ. 복음을 전하는 사람이 Người mà truyền giao tin lành ạ, 거룩하지 않으면 nếu như không giữ mình thành khiết ạ, 영혼을 건질 수 없습니다. thì không có thể cứu vớt được linh hồn ạ. 하나님은 거룩하지 않은 사람과 함께하지 않습니다. Đức Chúa Trời thì không ở cùng người không thánh khiết ạ. 어떤 힘으로 영혼을 건지겠어요? Người đó thì lấy sức gì đây để mà cứu vớt linh hồn ạ? 우리의 힘은 거룩함이에요. Sức mạnh của chúng ta là đến từ sự thánh khiết ạ. 깨끗한 것이 힘이에요. Sự thanh sạch ở đây chính là sức mạnh của chúng ta. 깨끗한 것이 힘이에요. Sự thanh sạch chính là sức mạnh của chúng ta. 그러니까 거기에 힘써야 돼요. Mình cần phải gắng sức vào trong việc này ạ. 네, 그게 우리의 사명이 될 수 Đó có 있습니다. thể trở thành sứ mạng của chúng ta. 또 그리스도의 일이 사명이죠. Và công việc của Đấng Christ cũng là sứ mạng của chúng ta đúng không ạ? 빌립보서 2장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Philip đoạn 2 ạ. 빌립보서 2장 Philip đoạn 2 ạ. 30절입니다. Câu 30 ạ. 저가 그리스도의 일을 위하여 죽기에 이르러도 자기 목숨을 돌아보지 아니한 것은 나를 섬기는 너희의 일에 부족함을 채우려 함이니라. Bởi anh ấy đã vì công việc của Đấng Christ mà suýt chết, liều mạng sống mình để chu toàn những việc mà anh em không thể giúp tôi được. 예, 저가 누굽니까? Anh ấy là ai ạ? 안 어일라 아야. 에바브라디도죠? 에바브로디도. Là Epaphroditus à? 그죠? Đúng ạ. 네. 그리스도의 일이 뭐길래 Công việc của Đấng Christ là gì ạ? 에바브로디도가 생명을 걸었어요. Epaphroditus đã liều cả mạng sống mình ạ. 에바브로의 사명입니다. Đây chính là sứ mạng của Epaphroditus ạ. 여기 내용을 읽어보면은 Nếu như chúng ta đọc nội dung ở đây ạ, 나를 섬기는 너희의 일에 부족함을 채웠습니다. ở đây có nói rằng 나를 섬기는 너희의 일에 부족함을 채우려 함이니라. 뒷부분에 liều mạng sống mình để chu toàn những việc mà anh em không thể giúp tôi được. 사도 바울이 있고 Có sứ đồ Phaolô ạ. 그 사도 바울의 일을 빌립보 교회가 도왔지 않습니까? Và có người đã giúp đỡ trong công việc của hội thánh Philip hay sao ạ? 교회 일을 했다는 겁니다. Tức là
Người này cũng đã làm công việc của hội thánh à? 성도들을 도왔다는 얘기입니다. Đã giúp đỡ hội tín hữu à? 거기에 목숨을 걸었어요. Và Epaphroditus đã liều cả mạng sống mình vì điều này à? 그러니까 이게 사명인 거예요. Đây chính là sứ mạng à? 교회를 세우는 게 사명입니다. Cái việc xây dựng hội thánh à, đó chính là sứ mạng à? 교회가 없으면 어떻게 복음을 전하겠어요? Nếu như không có hội thánh thì làm sao mà có thể truyền giao tin lành được à? 우리 시골에도 복음을 들은 사람 많이 있습니다. Ở dưới quê cũng có nhiều người là đã nghe hội thảo kinh thánh ạ. 근데 교회가 없어요. Nhưng mà ở dưới quê thì không có hội thánh đúng không ạ? 복음이 활발하게 전해질 수가 없습니다. Nên là ở đó thì tin lành không có thể truyền ra một cách hoạt bát 또 được ạ. 구원받은 사람이 성장할 수가 Và 없어요. những người nhận được sự cứu rỗi ở đó thì không có thể trưởng thành ở trong đức tin được ạ. 우리도 교회가 없다고 생각해 Mọi 보십시오. người hãy thử nghĩ xem nếu như chúng ta không có hội thánh xem ạ, 어떻게 복음을 전하겠어요? thì làm sao mà mình có thể truyền giảng được ạ? 불가능한 거예요. Đó là điều bất khả năng ạ. 복음은 교회가 전하는 겁니다. Tin lành là hội thánh 그리고 truyền giao ạ. 복음이 전해지는 곳에는 반드시 교회가 생깁니다. Và ở nơi mà truyền giao được tin lành ạ, thì nhất định ở đó sẽ hình thành hội thánh ạ. 그러니까 교회가 튼튼해야지만 복음이 전해지는 거예요. Hội thánh phải trở nên vững chắc thì mới truyền giao tin lành được ạ. 그러니까 교회를 세우는 것이 사명이 되는 Bởi 거예요. vậy nên việc xây dựng hội thánh chính là sứ mạng của mình ạ. 그죠? Đúng không ạ? 또 마태복음 5장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 5 ạ. 마태복음 5장 Ma-thi-ơ đoạn 5 ạ. 16절입니다. Câu 16 ạ. 마태복음 5장 16절. Ma-thi-ơ đoạn 5 câu 16 ạ. 이같이 너희 빛을 사람 앞에 비추게 하여 저희로 너희 착한 행실을 보고 하늘에 계신 너희 아버지께 영광을 돌리게 하라. Cũng vậy, ánh sáng của các con phải chiếu sáng trước mặt mọi người để họ thấy những việc làm tốt đẹp của các con và ca ngợi cha các con ở trên trời. 예. 여기 착한 행실 나오잖아요. Ở trong này có nói đến việc làm tốt đẹp ạ. 예. 우리의 착한 행실이 복음 전하는데 직접적으로 연결이 돼 있는 겁니다. Việc làm tốt đẹp của chúng ta được liên kết trực tiếp với việc truyền giao tin lành ạ. 그러니까 그리스도인이 선하게 살아야 돼요. Bởi vậy nên cơ đốc nhân cần phải sống thiện lành ạ. 점점 착해져야 됩니다. Càng ngày càng cần phải trở nên thiện lành ạ. 자기 양심을 속이면 안 됩니다. Nếu như mình dối lừa lương tâm mình thì không được ạ. 이웃과 관계를 잘 맺어야 돼요. Mình cần phải kết mối quan hệ tốt với lại người xung quanh ạ. 여러분 아직도 욕하시는 분 계십니까? Ở đây có anh chị em nào là vẫn còn chửi không ạ? 예. 그러면 절대 안 됩니다. Nếu vậy thì tuyệt đối không được đâu ạ. 전도할 수 없어요. Như vậy thì tuyệt đối không có thể truyền giảng được ạ. 한 입으로 복음도 전하고 한 입으로 욕도 합니까? Từ một miệng mình có thể nào mà vừa truyền giảng vừa chửi không ạ? 예. 그 욕하는 것부터 고쳐야 돼요. Mình phải sửa ngay từ cái việc chửi rủa. 그게 사명이 돼야 됩니다. Cái đấy nó phải trở thành sứ mạng của mình ạ. 그래야 복음 전하는 거예요. Phải thế thì mới có thể truyền giao tin lành được ạ. 안 됩니다. Nếu như 복음 mà, 전해도 안 돼요. chứ nếu như ở trong trạng thái như vậy thì cũng không có thể truyền giảng được ạ. 예. 이웃과 싸우는 분 계십니까? Có vị nào ở đây là đang cãi nhau với người xung quanh không ạ? 한 번 싸우면요. Một khi mà đã cãi nhau ạ, 복음 못 전해요. thì không có thể truyền giảng tin lành được nữa ạ. 말이 안 나와요. Không có thể cất lời được ạ. 싸우면 끝나는 거예요. Đã cãi nhau thì là kết thúc luôn ạ. 어떻게 복음 전합니까? Làm sao mà có thể truyền giảng tin lành được nữa cho người đấy 교회 ạ? 안에서도 싸우면요. Ở trong hội thánh mà cũng cãi nhau à? 다 떨어져요. Thì mọi người sẽ rời bỏ dần à? 교회 안에서 싸워 보셔요. Mình 다 hãy thử. 교회 안 나온다니까요. Nếu như mà cãi nhau ở trong hội thánh thì mọi người sẽ rời bỏ ạ. 믿음이 약한 분들도 많이 계시기 때문에 Bởi vì ở trong hội thánh cũng có những người yếu về đức tin à. 아무리 구원을 받았어도 서로 싸우고 욕하고 하면요. Cho dù là nói 아무리 구원을 받았다고 해도 저 믿음이 약하기 때문에 cho dù con nói là đã nhận được sự cứu rỗi nhưng mà đức tin của mọi người vẫn có những người là yếu đuối à. 교회 안 나와요. Bởi vậy nên là khi mà thấy những điều đó thì sẽ không có đến hội thánh nữa à. 복음 전하는 게 사명이라고 하지 않습니까? Chẳng phải chúng ta nói rằng việc truyền giao tin lành cho đó là sứ mạng của chúng ta hay sao ạ? 근데 그건 절대 사명을 이룰 수가 없습니다. Nhưng mà 그렇게 하면 nhưng 싸우면 nếu như mà cãi nhau ạ, thì tuyệt đối không có thể đạt được sứ mạng đó ạ. 싸우면 안 돼요. Nếu như cãi nhau thì không được ạ. 착한 행실을 비추라고 그랬잖아요. Chúa đã nói rằng mình phải
cho họ thấy những việc làm tốt đẹp của mình ạ. 성경에 보면 가정에서도 착한 행실을 보고 전도하는 거라고 말씀하셨습니다. Trong Kinh Thánh có nói rằng ở trong gia đình ạ, người ta nhìn vào việc làm tốt đẹp của mình mà có thể truyền giảng và nhận được sự cứu rỗi ạ. 베드로 전서에도 그렇게 나오죠. Ở trong sách Phi-e-rơ nhất cũng có nội dung đó đúng không ạ? 예. 우리가 점점 선하게 사는 것이 Việc mà chúng ta càng dần sống thiện lành hơn ạ. 우리가 힘써야 되는 일이에요. Đó là việc mà chúng ta cần phải gắng sức tập trung vào ạ. 또 하나만 더 찾아볼까요? Chúng ta cùng tìm thêm một câu nữa ạ. 디모데 전서입니다. Ti-mô-thê nhất ạ. 디모데전서 6장 Ti-mô-thê nhất đoạn 6 ạ. 네, 1절입니다. Câu 1 ạ. 무릇 멍에 아래에 있는 종들은 자기 상전들을 범사에 마땅히 공경할 자로 알지니 이는 하나님의 이름과 교훈으로 회방을 받지 않게 하려 함이라. Tất cả những người dưới ách nô lệ phải tôn trọng chủ mình mọi mặt để danh Đức Chúa Trời và sự dạy dỗ của chúng ta không bị xúc phạm. 믿는 상전이 있는 자들은 그 상전을 형제라고 경히 여기지 말고 더 잘 섬기게 하라. 이는 유익을 받는 자들이 믿는 자요 사랑을 받는 자임이니라. 너는 이것들을 가르치고 권하라. Những ai có chủ là tín hữu thì đừng lấy cớ họ là anh em mà thiếu tôn trọng họ, nhưng càng phải phục vụ tận tâm hơn, vì người được phục vụ đó là tín hữu và anh em yêu dấu, đó là những điều còn phải dạy và khuyên bảo họ. 예, 직장에서 우리가 뭐 종은 아니지만 Mặc dù ở nơi làm việc chúng ta không phải là đầy tớ 어떤 질서 가운데 우리가 들어가 있고 nhưng mà chúng ta cũng là đang đi vào trong một cái trật tự 우리가 만나는 세상 사람들이 있습니다. Và ở đó cũng có những người thế gian mà chúng ta gặp 그것을 우리가 진심으로 대해야 돼요. Chúng ta cần phải đối xử một cách chân thật ở trong đó 정말 믿는 사람으로서 사랑과 그런 겸손을 가지고 그들을 대해야 됩니다. Chúng ta cần phải đem theo lòng yêu thương và tấm lòng khiêm tốn để đối đãi với họ một cách chân thật 그게 복음이랑 다 연결돼 있는 거예요. Tất cả những cái điều này nó đều được liên kết với lại tin lành 하나만 더 찾아볼까요? Chúng ta cùng tìm thêm một câu nữa 골로새서 3장 Cô-lô-se đoạn 3 22절입니다. câu 22 종들아 모든 일에 육신의 상전에게 순종하되 사람을 기쁘게 하는 자와 같이 눈가림만 하지 말고 오직 주를 두려워하여 성실한 마음으로 하라. Đoạn 3 câu 22 Hỡi những nô lệ, hãy vâng phục chủ về phần xác trong mọi sự, không chỉ vâng phục trước mặt như kẻ cố làm đẹp lòng người, nhưng vì kính sợ Chúa, vâng phục với lòng chân thành. 23절 같이 Câu 읽어보겠습니다. 23 chúng ta cùng đọc ạ. Khi 무슨 làm 일을 bất cứ 하든지 việc gì, 마음을 hãy hết 다하여 lòng 주께 mà 하듯 làm 하고 như làm cho 사람에게 Chúa, 하듯 chứ 하지 không phải 말라. làm cho người ta. 비단 육신의 상전과의 관계만을 이야기하는 게 아니죠. Ở đây không phải chỉ nói về mối quan hệ với chủ về mặt thể xác không thôi ạ. 우리가 맡겨진 일, 세상 일도 성실하게 해야 되는 거예요. Chúng ta cũng cần phải siêng năng ở trong công việc chúng ta được giao phó ở ngoài thế gian 복음을 전하기 위해서는요. Để có thể truyền giao tin lành 자기의 일에 성실한 게 필요합니다. Chúng ta cần phải siêng năng trong công việc của mình 이 세상에서 자기 일을 잘 못하고 복음을 전하면 누가 우리의 말을 듣겠어요? Nếu như chúng ta làm việc ở trong thế gian này không có chăm chỉ, siêng năng mà chúng ta truyền giao tin lành thì ai nghe chúng ta? 저 사람은 불성실한 사람이야. 그렇게 소문이 나면 전도를 어떻게 하겠습니까? Nếu như mà người ta loan tin đồn rằng người kia là cái người chẳng siêng năng gì, lười biếng thì làm sao mà chúng ta có thể truyền giảng được 저 사람은 진실되지 못한다고 소문이 나면 어떻게 전도하겠어요? Nếu như mà người ta lan truyền tin đồn rằng người kia không có chân thật thì làm sao mà chúng ta có thể truyền giao tin lành được 직장인은 자기의 일로 인정을 받아야 되는 겁니다. Ở nơi làm việc thì chúng ta cần phải công nhận đó là công việc của mình 학생들도 마찬가지고요. Kể cả đối với học sinh cũng vậy 그리스도인이 컨닝하면 안 돼요. Cơ đốc nhân mà quay cóp thì không được 다른 사람 다 컨닝해도요.
Cho dù kể cả tất cả mọi người khác đều quay cóp à? 이거 컨닝하면 좋은 점수 받을 수 있는데 Nếu như mà quay cóp thì mình có thể là đạt được điểm tốt à? 유혹이 찾아와도 Cho dù là cám dỗ có đến đi nữa à? 그렇게 하면 안 돼요. Nếu như mà mình quay cóp cùng mọi người thì không được à? 우리 사무엘 학교 때도 컨닝하시면 안 됩니다. Trong trường học Samuel thì cũng không được quay cóp đâu ạ. 똑같은 답을 내가 봤어. 똑같아 답이. Thầy đã từng thấy ở trong câu trả lời ở trong trường học Samuel có hai người là trả lời giống hệt nhau ạ. 보고 적은 거예요 누가? Tức là ai đó đã nhìn cái câu trả lời đó và 아니, viết 어떻게- ghi lại ạ. 교회에서 시험 보는데 그 컨닝하면 안 되죠. Nếu như mà thi ở trong hội thánh mà còn quay cóp như vậy thì không được ạ. 제가 오토바이 면허를 따야 되는데 Thầy phải thi bằng lái xe máy ạ. 목사님 걱정하지 마세요. Có người thì bảo với thầy là mục sư đừng có lo ạ. 제가 다 보여드릴게요. Em sẽ cho thầy xem đáp án của em hết. 제가 깜짝 놀랐어요. Lúc đấy thì thầy đã rất là bất 네. ngờ ạ. 그렇게 하면 안 되죠. Như vậy thì không được ạ. 네. 근데 우리 그리스도인들의 생각도 Suy nghĩ của cơ đốc nhân chúng 그냥 ta 그냥 모든 사람들 그렇게 하니까 thấy rằng là tất cả mọi người khác đều làm như vậy ạ. 그렇게 해도 아무렇지 않은 거예요. Nên nghĩ rằng ạ làm như vậy cũng không sao ạ. 물론 이 오해하시면 안 됩니다. Đương nhiên là chúng ta không được hiểu lầm ở đây ạ. 어떤 이제 뭐 사회적인 그런 분위기도 사실 반영할 필요가 있어요. Mình cũng cần có cái sự phản ánh về những cái bầu không khí ở ngoài xã hội ạ. 그러니까 너무 원칙적으로 가면은 사실 안 돼요. Nếu như mà mình đi theo nguyên tắc quá thì cũng không được ạ. 그렇게 해서도 안 되는 거예요, 사실은. Thực tế là như vậy thì quá thì cũng không 그래서 được ạ. 너무 원칙을 세우고 거기에 벗어나는 것을 다 정죄해도 안 되는 겁니다. Nếu như mà mình cứ gầy dựng một cái nguyên tắc quá mà mình không có ra khỏi cái đó thì cũng không được ạ. 예, 그래서 이 베트남에는 또 뇌물 문화가 좀 있거든요. Ở Việt Nam của chúng ta thì có cái văn hóa đó là đút lót ạ. 근데 뇌물을 그러니까 뒷돈이죠. 뒷돈에 대해서 너무 이렇게 원칙적으로 이렇게 해도 안 돼요. Nếu như mà mình cứ đi theo cái nguyên tắc cứng nhắc quá là không có đút lót trong mọi trường hợp thì cũng không được ạ. 그걸 해야 될 때도 있거든요. Bởi vì cũng có những trường hợp là bắt buộc phải làm ạ. 예. 복음 전할 때도 그게 필요할 때도 있어요. Và cũng trong cái việc mà truyền giao tin lành thì đôi lúc cũng có thi là cần ạ. 근데 뭐 시험 볼 때 컨닝하는 건 또 다른 문제니까. Nhưng mà vì vấn đề này là vấn đề khác với lại vấn đề quay cóp ạ. 좀 Trong khi mà thi ạ. 우리가 세상 사람들과 다른 모습을 보여줄 필요 있습니다. Nên là chúng ta cũng phải cho thấy được cái hình ảnh khác biệt với lại những người thế gian ạ. 그죠? Đúng không ạ? 그래서 우리에게 주님께서 사명을 주셨는데 Chúa thì đã ban cho chúng ta sứ mạng ạ. 예, 그 복음 전하는 일은요 여러 가지 연결이 돼 있는 겁니다. Trong cái việc truyền giao tin lành thì có liên kết với nhiều cái ạ. 예, 그래서 우리 힘써야 될 것들이 많습니다. Có nhiều cái chúng ta cần phải gắng sức ạ. 올해 새로운 목표를 잘 세워서 Rất là mong rằng mọi người có thể gầy dựng được mục tiêu năm mới thật tốt ạ. 주님 안에서 계획한 모든 것들이 이루어지고 Và mong rằng mọi kế hoạch mà mình đặt ra ở trong Chúa đều có thể được thực hiện ạ. 정말 많은 열매가 맺혀지는 한 해가 되면 Và có thể 좋겠습니다. trở thành một năm mà kết được nhiều trái ạ. 예, 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ Chúa. 늘 저희들을 사랑해 주시고 또 저희들에게 하나님의 뜻을 알려주심을 감사드립니다. Chúng con cảm tạ Chúa vì Ngài luôn yêu thương và cho chúng con biết ý muốn của Ngài. 주님이 보여주신 이 길을 우리가 잘 달려갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể chạy tốt trên con đường này. 주님 저희들에게 더욱 할 마음을 하고자 하는 마음을 주시고 Vậy xin Chúa Ngài ban cho chúng con thêm tấm lòng muốn làm. 자원하는 마음으로 주님을 따를 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con tấm lòng tự nguyện muốn làm theo Chúa. 또 올해 우리 교회가 해야 되는 많은 일들이 있습니다. Và trong năm nay cũng có nhiều việc mà hội thánh của chúng con phải làm. 모든 족속에게 가서 복음을 전하라는 그 말씀처럼 Giống như lời Kinh Thánh Chúa đã nói, hãy đi đến muôn dân giao giảng tin lành của ta. 올해 더 많은 사람들에게 이 하나님의 귀한 복음을 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để năm nay chúng con có thể truyền giao tin lành quý báu của Chúa đến nhiều người hơn nữa. 주님께 부탁을 드립니다. Chúng con xin giao phó cho Chúa. 또 우리에게 주어진 주님의 많은 명령들 우리가 기억하고 또 최선을 다할 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể ghi nhớ và gìn giữ làm được những mệnh lệnh mà Chúa đã giao phó cho chúng con. 또 교회 안에서 또 가정에서
또 직장에서 하나님의 뜻을 보여주시고 인도해 주시기 원합니다. Vậy xin Chúa ngài cho chúng con thấy được ý muốn của Chúa và thực hiện được ý muốn của Chúa ở trong gia đình, nơi làm việc và ở trong hội thánh. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.